Đã bao giờ bạn tự hỏi tại sao mình luôn cố gắng thay đổi, nhưng rồi mọi chuyện lại quay về như cũ? Bạn từng đọc sách phát triển bản thân, xem video tạo động lực, viết mục tiêu đầu năm với đầy khí thế. Nhưng chỉ vài ngày sau, bạn lại thấy mình quay về với dòng lặp quen thuộc, uể oải, trì trệ, cảm xúc lên xuống thất thường. Lý do không phải vì bạn thiếu quyết tâm, mà vì bạn đang bị điều khiển bởi một hệ thống thói quen nhỏ, những hành vi lặp đi lặp lại mỗi ngày âm thầm định hình cuộc sống mà bạn không hề để ý. Tôi nhớ đến một người bạn cũ dân văn phòng, sống một mình, mọi thứ tưởng như ổn. Cho đến khi công ty cắt giảm nhân sự và cậu ấy mất việc. Lúc đó, bạn tôi mới bàng hoàng nhận ra, chẳng có thói quen nào đang giúp cậu ấy giữ vững tinh thần hay thể chất cả. Không để dành được đồng nào, bữa ăn thất thường, ngủ nghỉ lộn xộn, và tâm trí thì luôn treo lơ lửng với câu cửa miệng, để mai tính. Cuộc đời không thay đổi nhờ những cú quýt lớn, mà nhờ những việc nhỏ kiên trì lặp lại hàng ngày. 20 thói quen mà tôi sắp chia sẻ không phải là mẹo vặt ngắn hạn, mà là nền móng giúp bạn xây dựng một cuộc sống mạnh mẽ và bền vững trước khi cuộc đời buộc bạn phải thức tỉnh. Và tôi không chỉ liệt kê, mà sẽ cùng bạn phân tích tại sao cần thay đổi, mình đang vướng chỗ nào, và cách để điều chỉnh. Bạn đã sẵn sàng bước vào hành trình cải tổ chính mình chưa? 1. Khen đúng lúc, bí quyết trả lương cảm xúc giữ lửa mọi mối quan hệ. Trong bất kỳ mối quan hệ nào, từ gia đình, bạn bè, cho tới nơi làm việc, luôn tồn tại một dạng thu nhập tinh thần mà ai cũng cần nhưng ít ai đòi hỏi, đó là sự trân trọng. Điều kỳ lạ là, chúng ta thường hào phóng lời khen với người lạ, nhưng lại tiết kiệm cảm xúc ấy với những người gần gũi nhất. Chính điều đó khiến nhiều mối quan hệ tưởng bền vững lại dần rạn nứt chỉ vì thiếu sự công nhận đúng lúc. Tôi từng nghe một câu chuyện ngắn, nhưng đủ khiến người nghe lặng đi. Một người chồng chia sẻ rằng, suốt 10 năm chung sống, anh chỉ khen vợ đúng một ngày vào dịp 8 tháng 3. Năm đó, anh đưa vợ đi ăn, tặng quà, rồi nhẹ nhàng nói, em đảm đang như này, anh rất yên tâm. Người vợ mỉm cười, nhưng ánh mắt lại buồn. Cô hỏi lại, em cố gắng cả năm trời, nhưng chỉ được công nhận đúng một ngày, vậy có công bằng không anh? Anh bối rối, không trả lời được. Câu hỏi đó như một tiếng chuông cảnh tỉnh. Người vợ không cần được tâng bốc, cũng không thiếu tự tin, điều cô cần là sự ghi nhận đều đặn, là một lời cảm ơn không bị đóng khung trong ngày lễ. Bởi suốt cả năm, cô vẫn nấu nướng, dọn dẹp, chăm sóc chu toàn, nhưng trong mắt chồng, những điều ấy dường như là đương nhiên. Mãi đến khi được nhắc nhở, anh mới nhận ra, người phụ nữ ấy đã sống quá lâu trong sự thiếu hụt cảm xúc. Bạn có rơi vào hoàn cảnh tương tự, không phải vì bạn không quý, không thương, mà là quên thể hiện. Chúng ta thường nghĩ rằng người nhà thì phải hiểu, yêu rồi thì cần gì nói. Nhưng yêu mà không nói, như có tiền mà giấu kỹ, chẳng ai biết để sử dụng, cũng chẳng mang lại giá trị. Lời khen về bản chất không phải là cách để lấy lòng. Đó là hình thức thể hiện rằng, tôi thấy bạn, tôi hiểu bạn, và bạn có giá trị. Chính điều này tạo nên nền tảng để bất kỳ mối quan hệ nào cũng có thể lớn lên vững chắc. Nếu thiếu nó, dù sống cạnh nhau bao nhiêu năm, khoảng cách vẫn âm thầm giãn ra, không vì tranh cãi, mà vì sự thờ ơ. Hãy thử nhìn vào môi trường làm việc. Có nhân viên luôn đúng giờ, hết mình, không phàn nàn. Nhưng nếu chỉ được nhắc tên khi mắc lỗi, không một lời động viên khi hoàn thành tốt, liệu họ còn muốn cống hiến? Khó lắm. Đôi khi chỉ cần một câu đơn giản, bạn làm rất tốt, tôi ghi nhận nỗ lực của bạn, cũng đủ để họ có động lực làm việc cả tuần. Một sai lầm phổ biến là, càng thân thiết, càng không cần khen. Trong khi chính những người thân yêu đó lại là người hy sinh thầm lặng, không đòi hỏi, và cũng dễ bị tổn thương nhất nếu bị phớt lờ. Không ai có thể mãi chịu đựng cảm giác một chiều trong tình cảm cho đi hoài mà chẳng nhận lại chút phản hồi tích cực nào. Cũng vì thiếu sự công nhận mà nhiều đứa trẻ ngoan ngoãn, học giỏi dần trở nên thu mình. Chúng chỉ được gọi tên khi phạm lỗi, và chẳng ai để ý những nỗ lực âm thầm. Dần dần, các em tự hỏi, mình cố gắng để làm gì, khi chẳng ai quan tâm. Nhiều tài năng tắt liệm từ đó, không phải vì thiếu năng lực mà vì thiếu lời động viên đúng lúc. Tôi không cổ vũ kiểu khen ngợi vô tội vạ, gượng ép. Khen đúng lúc, đúng người, đúng việc, đó mới là nghệ thuật thực sự. Nghệ thuật đó bắt đầu từ khả năng quan sát và sự tinh tế trong phản ứng. Khi ai đó quan tâm bạn khi bạn mệt, đừng ngần ngại nói, cảm ơn vì bạn đến đúng lúc. Khi vợ nấu bữa ăn ngon, hãy nói thật lòng, hôm nay ăn rất ngon đấy.
Khi chồng giúp một tay đưa con đi học đừng coi là đương nhiên, mà thử nói, nhờ anh mà sáng nay em nhẹ nhõm hẳn. Khi bạn biết nhìn bạn sẽ biết trân trọng, và khi bạn trân trọng bạn sẽ không ngần ngại bày tỏ điều đó ra. Lời khen không cần phải hoành tráng hay mùi mẫn. Đôi khi chỉ là ánh mắt chân thành, một cái dỗ dai nhẹ, hay một câu nói giản dị em giỏi lắm cũng có thể chạm vào trái tim người đối diện, khiến họ cảm thấy mình được lắng nghe, được ghi nhận và mình xứng đáng. Nếu tiền lương là phần thưởng vật chất, thì lời khen chính là thu nhập cảm xúc. Và điều tuyệt vời là nó chẳng tốn xu nào nhưng lại sinh lời vô cùng lớn. Một người được trả lương cảm xúc đầy đủ sẽ luôn muốn đóng góp nhiều hơn. Còn người bị thiếu lương cảm xúc lâu ngày sớm muộn gì cũng sẽ tìm cách rút lui, trong im lặng. Vì vậy, đừng chờ tới sinh nhật, lễ lạc hay dịp đặc biệt để nói lời tốt đẹp. Hãy xem việc công nhận và khen ngợi như một phần thói quen sống như việc thở đều mỗi ngày. Cảm xúc cũng cần oxy, và những người thân quanh bạn cũng cần được nuôi dưỡng bằng sự công nhận, không kém gì bạn. Hôm nay, bạn thử nghĩ xem, có ai đã làm điều gì khiến bạn thấy cảm động hay biết ơn chưa? Họ có biết điều đó không? Nếu chưa hãy nói ra. Khen đúng lúc không chỉ là kỹ năng sống mà là một cách duy trì yêu thương bền vững nhất mà bạn có thể bắt đầu từ bây giờ. 2. Khởi động buổi sáng bằng nước ấm như bật công tắc tinh thần mỗi ngày. Có những thói quen nhỏ đến mức ta dễ bỏ qua, nhưng khi duy trì đều đặn lại trở thành cú đề máy tuyệt vời cho cả thể chất lẫn tinh thần. Uống một ly nước ấm ngay sau khi thức dậy chính là một thói quen như thế đơn giản, ít ai chú ý, nhưng lại mang sức mạnh khởi đầu cho một ngày tỉnh táo, nhẹ nhõm và nhiều năng lượng. Tôi có một người bạn tên Vinh dân công nghệ điển hình, làm đêm, dậy muộn, mở mắt ra là pha ngay ly cà phê đậm đặc để kích não. Ngày mới của cậu ấy bắt đầu trong trạng thái lờ đờ, uể oải, bụng đói mà chẳng buồn ăn. Mọi chuyện cứ thế cho tới lần khám sức khỏe định kỳ, bác sĩ cảnh báo có dấu hiệu sỏi thận sớm. Ngoài đơn thuốc, bác sĩ chỉ dặn thêm một điều tưởng như vớ vẩn, mỗi sáng uống một cốc nước ấm trước khi làm gì. Vinh khi đó còn tưởng bị làm màu, nhưng sau vài ngày thử làm theo, cậu nhắn tôi, tao bỏ cà phê sáng rồi mày ơi. Cốc nước ấm mới uống mà tỉnh táo hẳn, nhẹ bụng, dễ chịu vô cùng. Một thay đổi nhỏ, nhưng lại tạo bước ngoặt lớn trong cách cậu ấy bắt đầu ngày mới. Bạn thử hình dung, sau một đêm ngủ, cơ thể như một cỗ máy đã nghỉ ngơi nhiều tiếng đồng hồ. Hệ tiêu hóa, tuần hoàn, thần kinh tất cả đều ở trạng thái ngủ đông. Việc đầu tiên bạn làm khi vừa mở mắt chính là mệnh lệnh cho cơ thể, đến giờ hoạt động rồi. Và một ly nước ấm, đơn giản thôi, lại là mệnh lệnh hiệu quả và dịu dàng nhất. Cơ thể sau giấc ngủ thường thiếu nước do mồ hôi, hơi thở và bài tiết. Một cốc nước ấm không chỉ bổ sung độ ẩm mà còn giúp đánh thức nhu động ruột, kích hoạt gan thận hoạt động nhịp nhàng hơn, đồng thời giúp máu lưu thông ổn định. Giống như việc bạn không thể nổ máy xe khi chưa làm nóng động cơ, cơ thể con người cũng cần làm nóng nhẹ nhàng mỗi sáng để tránh cảm giác mệt mỏi vô cớ suốt cả buổi. Thay vì vội vã với cà phê đặc, trà đậm, hoặc tắm lạnh, những hành động tưởng giúp tỉnh ngủ nhưng thực ra lại khiến cơ thể choáng váng, hãy thử chọn phương án nhẹ nhàng hơn. Một ly nước ấm 250ml, không quá nóng cũng không nguội. Đó là tín hiệu cho thấy bạn tôn trọng cơ thể mình. Một mẹo nhỏ, bạn có thể dắt vài giọt chanh tươi vào ly nước nếu muốn hỗ trợ tiêu hóa và làm sạch gan. Tuy nhiên, cần lưu ý đừng quá tay và đừng uống khi bụng quá trống rỗng. Chanh có tính axit, dùng sai lúc lại dễ gây đau dạ dày. Rất nhiều người mắc lỗi phổ biến là uống nước lạnh vào sáng sớm. Việc này chẳng khác nào dội một gáo nước vào bộ máy đang ngủ, khiến hệ tiêu hóa co bóp đột ngột, thậm chí gây rối loạn nếu kéo dài. Ngoài ra, mở đầu ngày mới bằng cà phê khi chưa ăn gì cũng khiến cơ thể mất nước thêm vì caffeine có tính lợi tiểu. Một số bạn sẽ hỏi, uống nước lúc nào mà chẳng như nhau, cần gì phải sáng sớm? Thực ra không giống đâu. Ly nước buổi sáng là ly đầu tiên sau nhiều giờ nghỉ, nó không chỉ giúp giải khát mà còn đóng vai trò giống như việc bạn nhấn nút khởi động laptop hay mở nhạc trước khi tập thể thao. Nó là nghi thức bắt đầu, cả về thể chất lẫn tinh thần. Bạn có thể không nhận thấy sự khác biệt sau 1-2 ngày, nhưng chỉ cần 1 tuần, bạn sẽ thấy bụng nhẹ hơn. Sau 2 tuần, da dẻ có thể mịn màng hơn. Sau 1 tháng, cảm giác phụ thuộc vào cà phê buổi sáng sẽ giảm đi đáng kể. Và sau vài tháng bạn sẽ ngạc nhiên vì một thay đổi nhỏ lại tạo ảnh hưởng lâu dài đến sức khỏe như thế.
Không phải ai cũng có điều kiện mở đầu buổi sáng bằng nước ép, bữa sáng sang chảnh hay yoga ngoài ban công. Nhưng bất kỳ ai cũng có thể uống một ly nước ấm. Không cần chi phí, không cầu kỳ, chỉ cần bạn nhớ. Vì vậy, sáng mai, thay vì cầm điện thoại ngay khi thức dậy, hãy đứng dậy, bước vào bếp, rót cho mình một ly nước ấm. Ngồi xuống, nhấp từng ngụm nhẹ nhàng và cảm nhận cơ thể bạn đang từ từ thức tỉnh. Đừng vội hỏi hôm nay mình phải làm gì cho cả thế giới. Hãy hỏi trước, mình đã chăm sóc cơ thể mình từ điều nhỏ nhất chưa? Và đôi khi, tất cả chỉ bắt đầu từ một ly nước ấm. 3. Nhớ trước khi quên bí quyết bước ra khỏi nhà mà không bỏ sót điều quan trọng. Bạn có bao giờ rơi vào cảnh sáng ra khỏi nhà với tâm trạng rất phấn khởi, nhưng vừa đi được vài bước đã phải quay lại gì? Quên ví. Vừa rồ ga ra đường lại sực nhớ bỏ quên thẻ xe, đến công ty thì mới phát hiện tai nghe vẫn nằm chễm chệ trên bàn làm việc. Nghe quen chứ? Đây không phải là chuyện của riêng ai. Đó là chuyện thường ngày ở huyện với những người nghĩ rằng trí nhớ mình vẫn ổn. Tôi nhớ có anh đồng nghiệp cũ tên Dũng, lúc nào cũng đúng giờ, làm việc chỉnh chu, nhưng mỗi sáng tới văn phòng là mặt mày nhăn nhó. Hỏi thì anh cười khổ, sáng nay phải quay về nhà 2 lần. Một lần quên chìa khóa, một lần quên laptop. Anh cho rằng dạo này đầu óc xuống phong độ vì áp lực công việc. Nhưng thật ra, vấn đề không nằm ở khả năng nhớ mà nằm ở chỗ anh quá tin rằng mình sẽ không quên. Trong thời đại thông tin dồn dập, bộ não bạn phải xử lý hàng loạt thứ từ tin nhắn công việc, email, thông báo lịch họp cho đến các app mạng xã hội thì việc nhớ từng chi tiết nhỏ như mang chìa khóa không còn là ưu tiên. Bạn không quên vì trí nhớ bạn tệ, bạn quên vì não bạn đang dành chỗ cho những việc khác và bạn thì chưa có một cơ chế đơn giản nào để hỗ trợ chính mình. Chúng ta thường mặc định rằng những thứ làm hàng ngày thì chắc chắn nhớ. Nhưng sự thật là, chính vì quen quá, não bộ sẽ từ bỏ qua cảnh báo. Ví dụ điển hình là chuyện khóa cửa. Có hôm bạn đã khóa, nhưng ra tới nơi lại băn khoăn, mình có chắc đã khóa chưa? Vì mọi hành động sáng đó đều là bản năng, chứ không có sự chủ đích. Hệ quả thì không mới, đến nơi làm việc muộn vì quay đầu, quên đồ quan trọng khiến trì trệ công việc, mất bình tĩnh ngay từ đầu ngày. Mà đôi khi, chẳng phải vì hôm đó có gì sai sót lớn, chỉ là bạn chưa kịp kiểm tra đầu ra. Giải pháp thì cực kỳ đơn giản nhưng ít người chịu áp dụng, lập checklist. Checklist hay danh sách những thứ cần nhớ không phải là thứ dành cho người hay quên, nó là công cụ dành cho người chuyên nghiệp. Ngay cả phi công, những người lái cỗ máy trị giá hàng trăm triệu đô la, đã được huấn luyện kỹ càng cũng luôn dùng checklist trước mỗi chuyến bay. Không ai tự tin đến mức dám dựa hoàn toàn vào trí nhớ khi trách nhiệm quá lớn. Vậy tại sao công việc và cuộc sống của bạn lại không được đối xử nghiêm túc như vậy? Chỉ cần một tờ giấy nhỏ dán bên cạnh cửa ra vào, hoặc cài nhắc nhở 7 giờ sáng trong điện thoại với dòng chữ đủ ví, điện thoại, tai nghe, chìa khóa chưa? Bạn đã cắt giảm được bao nhiêu phiền toái, bối rối và quay xe vô ích mỗi ngày. Theo thời gian, bạn có thể tinh chỉnh danh sách tùy theo ngày, cần họp thì thêm USB, tài liệu, ngày mưa thì thêm áo khoác, có lịch gặp đối tác thì nhớ danh thiếp, name card. Một chút chú ý ban đầu sẽ hình thành thói quen chủ động, lâu dài não bộ bạn không còn bị ép phải nhớ mọi thứ, mà sẽ biết phối hợp với bạn thông minh hơn. Nhiều người nghĩ chi tiết nhỏ thì không đáng bận tâm. Nhưng thật ra, độ tin cậy của một người đôi khi không đến từ bằng cấp, mà từ sự ổn định trong từng hành vi. Một người ít khi trễ hẹn, không hay quên đồ, luôn chuẩn bị kỹ lưỡng sẽ tự nhiên trở nên đáng tin hơn trong mắt người khác. Tôi từng chứng kiến một buổi phỏng vấn, chị trưởng phòng nhân sự hỏi ứng viên, em có mang bản in hồ sơ như đã hẹn không? Cô bạn ứng viên đáp, dạ, em chỉ có bản online, nghĩ như vậy là đủ. Chị ấy mỉm cười, nói cảm ơn rồi kết thúc buổi phỏng vấn. Không phải vì bạn ấy kém cỏi mà vì sơ suất nhỏ đã phản ánh một nếp nghĩ thiếu chuẩn bị. Và trong công việc, thái độ ấy không được đánh giá cao. Rèn luyện khả năng nhớ trước khi quên không đòi hỏi thiên bẩm, nó bắt đầu từ việc thừa nhận rằng trí nhớ con người có giới hạn. Quan trọng là bạn biết xây hệ thống để hỗ trợ mình chứ không phải cố tỏ ra mình không cần. Nếu bạn từng trễ việc chỉ vì quên thứ gì đó, đừng trách trí não mình yếu đuối. Hãy hỏi ngược lại, sáng nay mình đã có checklist chưa? Một checklist tốt không làm bạn bị máy móc mà giúp bạn được thảnh thơi. Nó không trói buộc bạn mà giải phóng năng lượng cho những điều quan trọng hơn. Và đôi khi,
Thành công lớn bắt đầu từ hành động nhỏ nhất, kiểm tra lại ví, chìa khóa và nụ cười trước khi bước ra cửa. 4. Nước không phải là thuốc bổ nhưng là nền tảng của sức khỏe. Bạn có thể nhịn ăn vài ngày, nhưng chỉ cần thiếu nước một ngày thôi, cơ thể đã bắt đầu phát tín hiệu cầu cứu. Nhưng điều kỳ lạ là, giữa muôn vàn lời khuyên về dinh dưỡng, tập luyện, detox, bổ sung vitamin, rất ít người để tâm đủ đến một điều cơ bản nhất: uống nước. Tôi từng chứng kiến một đồng nghiệp trẻ Minh thường xuyên than thở, em hay bị mệt vào buổi chiều, mắt thì mờ, đầu ong ong, khó tập trung. Mỗi lần như vậy, cậu lại ra tiệm mua cà phê hoặc nước tăng lực, hy vọng lấy lại năng lượng để làm việc tiếp. Nhưng càng về cuối ngày, cậu càng đuối, thậm chí có hôm choáng váng phải nghỉ sớm. Cho đến khi một người chị trong phòng hỏi, một ngày em uống bao nhiêu nước rồi? Minh gãi đầu, ngập ngừng, chắc chưa đến một chai 500ml. Cả phòng nhìn nhau im lặng, lý do hóa ra lại đơn giản đến không ngờ. Cơ thể chúng ta giống như một cái cây, thiếu ánh sáng, cây vẫn sống lay lắc một thời gian. Thiếu phân bón, cây sẽ chậm phát triển, nhưng nếu thiếu nước nó khô héo, rụng lá và chết dần. Cơ thể cũng thế. Bạn có thể thiếu một bữa ăn mà vẫn tỉnh táo, thiếu một buổi ngủ trưa mà vẫn làm việc được. Nhưng thiếu nước, mọi hệ thống trong người sẽ bắt đầu báo động, đau đầu, mỏi cơ, khô miệng, rối loạn tiêu hóa, thậm chí tim đập nhanh bất thường. Bạn có biết rằng chỉ cần mất 1-2% lượng nước trong cơ thể, hiệu suất làm việc của não đã giảm rõ rệt. Đó là lý do vì sao buổi chiều khi cơ thể đã mất nhiều nước sau nửa ngày hoạt động bạn thấy mệt mỏi, khó tập trung, tâm trạng cáu gắt hơn. Nhưng thay vì uống nước, nhiều người lại nạp thêm caffeine hoặc đồ ngọt vô tình khiến tình trạng mất nước trầm trọng hơn vì những chất đó có tính lợi tiểu. Không ít người nhầm lẫn rằng mình không thấy khát nghĩa là không thiếu nước. Đó là một sai lầm tai hại. Cảm giác khát là dấu hiệu cuối cùng, nghĩa là cơ thể đã bắt đầu thiếu trầm trọng, phải gào lên để được bổ sung. Cũng giống như cây đã héo mới rụng lá, bạn không nên đợi đến lúc cơ thể lên tiếng mới chịu phản ứng. Vấn đề là, trong cuộc sống hiện đại, chúng ta quá bận rộn. Một ngày bị cuốn theo công việc, họp hành, học hành, lái xe, chăm con khiến việc uống nước trở thành một điều xa xỉ hoặc để sau tính. Và bạn biết không, bộ não bạn cũng không giúp gì trong chuyện này. Nó quá bận xử lý thông tin, nên thường bỏ qua cảm giác khác nếu không bị dồn đến mức nguy cấp. Giải pháp không phải là uống thật nhiều trong một lúc, mà là chia nhỏ lượng nước, đều đặn cả ngày. Uống một ngụm mỗi giờ còn tốt hơn uống một chai lớn trong 30 phút. Cũng không nên đợi khát mới uống, mà nên tập thành thói quen uống trước khi cơ thể lên tiếng. Bạn có thể bắt đầu bằng cách cài ứng dụng nhắc uống nước trên điện thoại, đồng hồ thông minh, hoặc thậm chí là đặt báo thức nhẹ mỗi 2 tiếng. Ban đầu sẽ thấy phiền, nhưng dần dần, não bạn sẽ ghi nhớ lại nhịp sinh học đó. Một mẹo đơn giản là luôn đặt một bình nước cạnh chỗ ngồi làm việc. Để nước ở nơi bạn dễ thấy nhất, tay với tới được, thay vì để trong ba lô, ngăn bàn hay nhà bếp. Khi tầm mắt bạn chạm vào chai nước, đó là tín hiệu gợi ý hành vi rất mạnh, khiến bạn có xu hướng cầm lên và uống dù không thấy khát. Nước không phải là thuốc bổ, nhưng nó là nền tảng để mọi dưỡng chất khác hoạt động hiệu quả. Bạn có thể uống bao nhiêu vitamin, ăn bao nhiêu rau củ, tập bao nhiêu bài yoga, nhưng nếu thiếu nước, cơ thể vẫn trì trệ, tâm trí vẫn chậm chạp. Giống như bạn mua đủ linh kiện máy tính xịn, nhưng thiếu điện, tất cả chỉ là đồ trang trí. Tôi từng đọc một nghiên cứu chỉ ra rằng những người uống đủ nước mỗi ngày có xu hướng kiểm soát cảm xúc tốt hơn, ngủ ngon hơn và thậm chí giảm được cảm giác thèm ăn vặt. Vì sao? Vì nhiều cảm giác đó như căng thẳng, đói dã, mệt mỏi thực ra là tín hiệu của mất nước. Khi được bổ sung đúng cách, cơ thể tự điều chỉnh mà không cần thuốc hay can thiệp phức tạp. Từ khi nhận ra điều đó, tôi bắt đầu thay đổi, uống một ly nước ấm sau khi thức dậy, mang theo bình nước khi ra ngoài, đặt giờ nhắc mỗi 2 tiếng để uống một ngụm. Không nhiều nhưng đủ để giữ cho cơ thể luôn ẩm từ bên trong. Sau vài tuần, điều tôi cảm nhận rõ nhất là đầu óc sáng hơn, năng lượng đều hơn trong ngày, và những cơn đau đầu lặt vặt cũng dần biến mất. Bạn không cần đợi đến lúc mệt mỏi hay bệnh tật mới bắt đầu chăm sóc cơ thể. Chỉ cần nhớ một điều, hãy tưới nước cho cơ thể như bạn tưới cây mỗi ngày. Dù bạn bận rộn đến đâu, dù lịch trình dày đặc đến mấy, việc uống nước vẫn nên được đặt lên hàng đầu. Không phải vì nó thần kỳ, mà vì nó là điều kiện cơ bản để mọi thứ khác có thể vận hành trơn tru.
Nếu hôm nay bạn đã uống đủ nước chưa, hãy bắt đầu ngay từ bây giờ. Mỗi ngụm nước không chỉ giải cơn khát tức thời mà là một lời cam kết bạn gửi đến chính cơ thể mình: tôi quan tâm đến bạn. Và chính điều đó, sự quan tâm nhỏ nhưng bền bỉ, mới là nền tảng thực sự của sức khỏe lâu dài. 5. Nhìn tiểu cái giá âm thầm của sự để sau cũng được. Có những thói quen tưởng chừng nhỏ nhặt đến mức ta chẳng mảy may suy nghĩ, nhưng khi lặp lại đủ lâu, cái giá phải trả lại không hề nhỏ. Nhìn tiểu chính là một ví dụ điển hình, một hành vi được biện minh bằng hàng tá lý do quen thuộc: đang họp, đang bận, đang ở chỗ đông người, lát nữa đi luôn thể. Thế nhưng nếu bạn biết rằng việc trì hoãn này có thể kéo theo hàng loạt rủi ro cho sức khỏe, có lẽ bạn sẽ không còn xem nhẹ nữa. Tôi vẫn nhớ như in một buổi chiều nhiều năm trước tại văn phòng cũ. Chị Hảo, đồng nghiệp siêng năng, luôn đúng deadline, hôm đó đang chạy nước rút hoàn thiện báo cáo cho cuộc họp chiều. Tầm 3 giờ, chị bắt đầu có vẻ mất tập trung, đứng lên ngồi xuống liên tục. Một anh bạn bàn bên buộc miệng treo: chắc mắt đi vệ sinh mà ráng làm cho xong. Chị cười trừ: xíu nữa làm xong rồi đi luôn. Ai cũng tưởng chuyện nhỏ. Đến chiều muộn, chị phải nhập viện vì đau dữ dội vùng bụng dưới và lên cơn sốt. Chẩn đoán viêm đường tiết niệu cấp, có nguy cơ lan lên thận. Câu chuyện đó là một minh họa điển hình cho một loại chi phí mà người ta hay bỏ qua: chi phí chìm của thói quen xem thường cơ thể. Nhìn tiểu không tiết kiệm được gì, ngược lại, nó làm tăng gánh nặng cho hệ bài tiết, đẩy bàng quang và thận vào tình trạng quá tải. Hậu quả có thể bắt đầu bằng nhiễm trùng nhẹ, rồi tiến dần đến sỏi thận, suy thận nếu lặp lại thường xuyên. Bạn có thể nghĩ chịu chút thôi mà, không đến mức nghiêm trọng. Nhưng hãy tưởng tượng bàng quang như một chiếc túi nước có ngưỡng chứa nhất định. Khi đầy, nó gửi tín hiệu lên não để nhắc bạn xả thải. Nếu bạn cố tình bỏ qua, tức là bạn đang đẩy ngược áp lực về phía hệ thống lọc, nơi đáng ra cần được bảo vệ. Lâu ngày, mô bàng quang mất độ đàn hồi, vi khuẩn sinh sôi, và bạn vô tình trở thành người chăm chỉ đi làm nhưng lại phải chăm chỉ đi bệnh viện. Càng đáng tiếc hơn khi bạn để ý, chúng ta dễ dàng dành vài phút để lướt mạng, trả lời tin nhắn, pha ly cà phê, nhưng lại không dám đứng dậy để đi vệ sinh vì ngại ngắt quãng công việc. Ưu tiên sai lệch đó phản ánh một vấn đề lớn hơn: tâm lý trì hoãn sức khỏe. Chúng ta quen gạt nhu cầu sinh lý sang một bên để ưu tiên việc gấp hơn, nhưng thực ra lại không khẩn cấp bằng việc cơ thể đang đòi được chăm sóc. Tôi từng nghe một người anh làm kỹ thuật kể, làm ngoài công trình, có khi nhịn cả buổi vì toilet ở quá xa. Nhưng giờ có tuổi, thận bắt đầu phản ứng rồi. Đau là biết ngay hậu quả của mấy năm cứ cố mà chịu. Câu chuyện ấy nghe qua tưởng bình thường, nhưng lại là lời cảnh tỉnh thẳng thắn: nếu bạn không đối xử nghiêm túc với nhu cầu cơ bản nhất của cơ thể, thì nó cũng sẽ phản hồi nghiêm túc với bạn bằng bệnh tật. Một số người thường bào chữa: chờ chút, đang làm dở tay. Nhưng thử hỏi, bạn tiết kiệm được 3 phút để rồi phải trả giá bằng 3 ngày nghỉ bệnh hoặc một hóa đơn viện phí tiền triệu. Cái giá đó có thực sự đáng không? Sức khỏe không phải là thứ bạn có thể hoãn lại như email chưa trả lời. Mỗi lần bạn nhịn là một lần bạn đẩy cơ thể đến giới hạn. Và giới hạn đó, nếu bị vượt quá đủ nhiều lần, sẽ không im lặng mãi. Giải pháp không hề khó, chỉ cần bạn nghe theo cơ thể. Khi nó phát tín hiệu cần giải phóng, hãy tôn trọng điều đó. Đừng nghĩ bận quá không có thời gian, bởi không ai bận tới mức không dành nổi 3 phút cho chính mình. Hãy bắt đầu từ việc đơn giản, chia nhịp công việc thành từng phiên ngắn 90 phút và cho bản thân 5 phút nghỉ ngắn. Không chỉ để đi vệ sinh mà là để sống chậm lại một nhịp. Nếu cần, hãy dùng tín hiệu nhắc nhở, một thông báo nhẹ, một thói quen nhấp nhổm sau mỗi giờ. Không phải để nhắc bạn uống nước, mà để nhắc bạn cơ thể mình đang cần gì. Lần sau, khi bạn đang mãi làm và cảm thấy hơi mắc nhưng chịu được, đừng chịu. Hãy đi. Một hành động nhỏ hôm nay có thể ngăn chặn một hệ quả lớn ngày mai. Chăm sóc bản thân không nhất thiết phải là phòng tập, thuốc bổ hay ăn uống cầu kỳ. Đôi khi, đó chỉ là một quyết định đơn giản: tôi sẽ không nhịn nữa. 6. Ngưng mang điện thoại vào nhà vệ sinh, cắt đứt chuỗi trì hoãn không hồi kết. Bạn có từng định ghé toilet 5 phút cho nhanh, nhưng rồi ngồi đến 30 phút, chân tê rần, lưng ê ẩm, và tâm trạng bức bối vì vừa phung phí nửa tiếng vào những thứ chẳng để làm gì? Nếu rồi, thì bạn không hề đơn độc. Và thủ phạm chính là vật bất ly thân, chiếc điện thoại thông minh.
Tôi còn nhớ một sáng cuối tuần ở quán cà phê, người bạn đi cùng tôi xin phép ghé nhà vệ sinh tí xíu. Tôi gật đầu. 5 phút, 10 phút, rồi 15 phút trôi qua. Bắt đầu thấy sốt ruột, tôi gọi không ai nghe. Mãi đến phút thứ 20, cậu ấy mới bước ra, mặt tỉnh rụi, tay cầm điện thoại, cười hề hề. Tao bị cuốn vào group Facebook á, rồi trôi sang TikTok lúc nào không biết. Ai cũng cười, nhưng trong đầu tôi chỉ nghĩ đến một điều, chúng ta đang bị chiếc điện thoại đánh cắp cả trong khoảnh khắc riêng tư nhất. Cầm điện thoại vào toilet gần như đã trở thành một thói quen xã hội. Nhiều người còn xem đó là thời gian riêng hiếm hoi để giải trí. Nghe thì hợp lý, nhưng cái giải trí này đang gây hại nhiều hơn bạn tưởng. Thứ nhất là thời gian. Hãy thử tính, nếu bạn dành 10 phút mỗi lần vào toilet, 3 lần một ngày, thì bạn đã mất nửa tiếng mà phần lớn là để lướt chứ không phải giải quyết. Nhiều khi, bạn bước ra trễ, kéo theo việc trễ giờ làm, trễ lịch họp, trễ luôn cả tinh thần. Thứ hai là sức khỏe. Việc ngồi lâu trên bồn cầu, đặc biệt là trong tư thế cúi đầu dán mắt vào điện thoại, gây áp lực lớn lên vùng hậu môn và cột sống. Các chuyên gia y tế cảnh báo điều này có thể dẫn đến trĩ, đau lưng mãn tính và ảnh hưởng đến tiêu hóa. Chưa kể, môi trường nhà vệ sinh vốn không sạch sẽ, và điện thoại sau khi được mang vào sẽ mang mầm bệnh đi khắp nơi, từ tay, lên bàn ăn, thậm chí là lên gối ngủ. Nhưng điều nghiêm trọng nhất, đó là nó tạo ra một phản xạ trì hoãn. Bạn không chỉ hoãn việc vệ sinh cho xong, mà còn hoãn luôn việc quay lại với cuộc sống. Bạn lùi lại công việc cần làm, lùi lại những suy nghĩ cần xử lý, và lặng lẽ trượt sâu hơn vào trạng thái tê liệt tinh thần trong khi tưởng rằng mình đang nghỉ ngơi. Có thể bạn nghĩ thì có sao đâu, vài phút thôi mà. Nhưng chính vài phút đó, lặp lại mỗi ngày, sẽ dạy não bạn rằng căng thẳng thì né tránh, mệt mỏi thì trốn vào màn hình. Lâu dần, bạn sẽ mất khả năng đối diện trực tiếp với vấn đề, thay vào đó là lẩn tránh bằng cách lướt một tí cho nhẹ đầu. Vì sao ta dễ rơi vào thói quen đó? Vì tiện, vì dopamine, và vì ta chưa từng đánh giá đúng hậu quả của nó. Tiện, điện thoại lúc nào cũng trong tay, mang vào toilet là phản xạ. Dopamine mỗi lần vuốt màn hình, não tiết ra một ít khoái cảm, và toilet vô tình trở thành nơi truyền dopamine nhỏ giọt. Không nhận thức vì ta nghĩ nó vô hại, nên không bao giờ cắt đứt. Muốn thay đổi thói quen này, bạn không cần làm gì quá lớn. Chỉ cần bắt đầu từ việc để điện thoại bên ngoài mỗi lần bước vào toilet. Đừng chỉ lướt một chút, vì một chút ấy dễ biến thành nửa tiếng. Hãy tập trung vào việc cần làm, rồi bước ra. Đó là cách tôn trọng chính mình. Bạn có thể thử một cách khác, toilet mindfulness, dành vài phút trong nhà vệ sinh để thở sâu, tĩnh tâm, thả lỏng vai, thậm chí là nhắm mắt nghỉ ngắn. Nghe có vẻ kỳ cục, nhưng chỉ cần vài lần thử, bạn sẽ cảm nhận sự khác biệt rõ ràng. Đó là khoảnh khắc bạn thực sự nghỉ ngơi, không bị màn hình làm nhiễu loạn. Vì toilet không phải là nơi ở lâu cho sướng, mà là nơi đi rồi ra. Một trạm dừng kỹ thuật, không phải chốn trú ẩn cảm xúc. Khi bạn thay đổi được thói quen nhỏ này, bạn sẽ thấy mình tiết kiệm được kha khá thời gian mỗi tuần. Quan trọng hơn, bạn sẽ thấy đầu óc nhẹ nhàng hơn, nhịp sinh hoạt hợp lý hơn, và ý thức làm chủ hành vi rõ ràng hơn. Bạn không cần sống khắt khe hay cực đoan, chỉ cần đủ tỉnh để chọn đúng việc cần ưu tiên. Và lần tới, khi bạn chuẩn bị cầm điện thoại vào WC, hãy thử để nó lại. Không vì ai cả, mà vì bạn xứng đáng có vài phút thực sự yên tĩnh và làm chủ chính mình. 7. Ăn vừa đủ. Bí quyết sống lâu của người Nhật bắt đầu từ cái bụng không đầy. Trong thời đại mà đồ ăn không thiếu, bữa tiệc nào cũng ngập món và tinh thần ăn cho bỏ tiền đã thành thói quen ngầm, thì việc chủ động dừng ăn ở mức 70% no nghe có vẻ hơi khắt khe. Nhưng đối với người Nhật, những người nổi tiếng với tuổi thọ cao và sức khỏe bền bỉ, đây không phải sự nhịn, mà là một nghệ thuật sống khôn ngoan. Một người chị tôi quen từng sống tại Okinawa, vùng đất được mệnh danh là vương quốc của các cụ trăm tuổi, từng kể người Nhật không ăn tới mức no căng. Họ ăn đến khi cảm thấy vừa, không vì thiếu ăn, mà vì họ hiểu ăn quá no chỉ khiến cơ thể thêm mệt. Lúc đó tôi nghe mà bán tín bán nghi, nhưng rồi sau một vài dịp liên quan, chính tôi mới thấm. Mỗi lần ăn quá tay, dù đồ ăn ngon, hậu quả đều giống nhau: bụng nặng như đá, đầu óc chậm chạp, cả buổi chiều chỉ muốn nằm. Mỗi miếng thêm vào lúc đó không còn là niềm vui mà thành gánh nặng cho dạ dày.
Chúng ta thường xem cơ thể mình như cái thùng chứa cứ đổ đầy là xong. Nhưng thực ra, nó là một hệ sinh thái phức tạp. Mỗi lần bạn cố ăn thêm, bạn đang ép hệ tiêu hóa làm việc quá sức. Dạ dày căng, gan tụy mệt, ruột bị dồn ép. Kết quả, bạn no đấy, nhưng mệt. Mà lâu dài, nguy cơ tiểu đường, béo phì, rối loạn chuyển hóa, cứ thế mà gõ cửa. Cái sai phổ biến nhất là suy nghĩ, ăn thêm chút cho đỡ phí. Nhưng phí thật sự không nằm ở miếng đồ ăn bỏ lại mà nằm ở sức khỏe bạn đang đánh đổi, từ viên thuốc dạ dày, từ buổi chiều làm việc lừ đừ, từ thói quen khiến cơ thể bị bào mòn từng ngày. Bạn thử để ý, một bữa ăn dừng đúng lúc sẽ khiến bạn thấy thoải mái, đầu óc nhẹ nhàng, cơ thể linh hoạt. Ngược lại, ăn quá no dù chỉ thêm vài miếng bạn sẽ thấy mình như bị chặn đường, không còn làm được việc gì. Tôi từng quyết định thử ăn theo kiểu 70% no trong một tuần. Lúc đầu khó lắm, vì quen ăn tới bến rồi, thấy dừng sớm tự nhiên. Hụt hẫng, nhưng tôi bắt đầu ăn chậm hơn, nhai kỹ hơn. Và thật bất ngờ, sau khi dừng lại ở mức 70%, chỉ cần 15 phút là cơ thể gửi tín hiệu, đã no đủ. Hóa ra, không phải ăn ít mà là dừng đúng lúc để não và bụng bắt kịp nhau. Thói quen này không dễ nếu bạn luôn nghĩ rằng ăn no mới đủ sức. Nhưng nếu bạn xem ăn uống là một chiến lược dài hạn đầu tư cho cơ thể thay vì chỉ trả nợ cơn đói thì bạn sẽ thấy ăn vừa đủ là lựa chọn thông minh. Giống như chiếc xe muốn chạy đường dài, không cần đổ tràn xăng mỗi lần, chỉ cần đổ đúng mức là máy chạy êm. Một mẹo dễ áp dụng, chia khẩu phần rõ ràng. Khi ăn ngoài, lấy từng phần nhỏ, tránh chất đầy dĩa. Khi ăn ở nhà, hãy thử đặt thìa xuống sau mỗi lần ăn và dừng lại khi cảm thấy gần no thay vì no căng. Quan trọng hơn, đừng để việc ăn thêm trở thành hành động vì phép lịch sự, vì tiếc của, hay gì miệng thèm hơn bụng cần. Người Nhật có một cụm từ đặc biệt, hara hachibu, tức là ăn đến 8 phần bụng. Đây không chỉ là nguyên tắc ăn uống, mà là triết lý sống. Họ hiểu rằng tuổi thọ không đến từ thuốc bổ hay chế độ ăn kiêng cực đoan, mà từ chính ý thức dừng lại đúng lúc. Nếu bạn hay cảm thấy mệt sau bữa ăn, buồn ngủ, khó tập trung, hãy tự hỏi mình đã ăn bao nhiêu phần. Và nếu thấy hợp lý, hãy thử điều chỉnh ăn chậm hơn, ăn ít hơn một chút. Ban đầu sẽ tiếc, nhưng chỉ vài hôm, bạn sẽ thấy tinh thần nhẹ nhõm, cơ thể phản hồi tích cực hơn. Và đặc biệt, bạn sẽ thấy mình làm chủ được hành vi, một cảm giác rất đáng giá. Ăn 70% no không có nghĩa là sống kham khổ. Nó là cách bạn nói với cơ thể, tôi hiểu giới hạn, và tôi biết dừng đúng lúc. Không cần ăn kiêng cực đoan, không cần nhịn đói, chỉ cần điều chỉnh vừa đủ. Và sự vừa đủ đó lại là điều dư dả nhất mà bạn có thể trao cho bản thân. 8. Buông điện thoại, nhận lại một giấc ngủ thật sự. Một nghịch lý rất đời thường, càng muốn ngủ sớm, ta lại càng dễ thức khuya, mệt rã rời, mắt díp lại, nhưng rồi vẫn thao thức. Không phải vì deadline dí, cũng không hẳn vì căng thẳng, mà chỉ vì một thứ tưởng nhỏ bé nhưng có sức mạnh ghê gớm, chiếc điện thoại đặt ngay đầu giường. Tôi nhớ một người bạn kể với vẻ bất lực, tối nào cũng định ngủ lúc 11 giờ. Nhưng nằm xuống là tay lại tìm điện thoại, định xem một chút thôi. Thế rồi dính vài bài đăng, vài video, mở mắt lần nữa thì đồng hồ đã chỉ 1 giờ sáng. Bạn có thấy mình trong câu chuyện đó không? Không phải bạn cố tình thức khuya, mà là bạn để thói quen điều khiển mình lúc không để ý nhất. Ngủ không đơn giản là nằm xuống, nhắm mắt, là xong. Đó là một quá trình sinh học cần có điều kiện để bắt đầu, và điều kiện đó chính là bóng tối và sự yên tĩnh về tinh thần. Nhưng ánh sáng xanh từ màn hình dù nhỏ cũng đủ khiến não bộ hiểu lầm rằng chưa đến giờ nghỉ. Melatonin, hormone ru ngủ, vì thế bị kìm lại. Bạn mỏi thì mỏi, nhưng vẫn chưa được bật công tắc ngủ. Kết quả, bạn trằn trọc, ngủ trễ hơn dự định, ngủ chập chờn, trễ mơ dặt. Sáng dậy, dù đã nằm 7 tiếng, vẫn cảm thấy như vừa bị cướp mất cả đêm. Nghiên cứu từ Đại học Harvard đã từng cho thấy, chỉ cần nhìn màn hình điện thoại trong vòng 2 tiếng trước giờ ngủ, lượng melatonin tiết ra có thể giảm gần 1/4. Và khi hormone này giảm, chất lượng giấc ngủ cũng tuột dốc, ngủ nông hơn, ít giấc mơ sâu hơn, và dĩ nhiên, thức dậy cũng khó tỉnh táo hơn. Đó là chưa kể đến việc lướt điện thoại trước khi ngủ chẳng bao giờ là chuyện vô hại. Tin tức tiêu cực, clip dở hơi, câu chuyện drama, tất cả đổ vào đầu bạn như một dòng chảy không kiểm soát,
Và rồi bạn tắt máy, nhắm mắt nhưng đầu óc vẫn quay như chong chóng, lặp đi lặp lại những gì vừa xem. Vậy làm sao để ngắt chuỗi này? Câu trả lời không xa lạ, nhưng ít ai thật sự làm nghiêm túc, cắt thời gian dùng điện thoại ít nhất 30 phút trước khi đi ngủ. Gọi đó là giờ giới nghiêm công nghệ. Trong khoảng thời gian này, hãy để tâm trí thật sự rút lui khỏi thế giới bên ngoài. Bạn có thể làm gì trong nửa tiếng đó? Rất nhiều. Đọc vài trang sách giấy. Uống ly nước ấm, ngồi thở nhẹ. Viết vài dòng nhật ký để tâm được xả thay vì dồn nén. Hoặc chỉ đơn giản là ngồi yên với một bản nhạc nhẹ. Nếu bạn duy trì thói quen đó vài ngày, bạn sẽ bắt đầu thấy sự khác biệt. Ngủ dễ hơn, ngủ sâu hơn, sáng dậy không mệt mỏi lạ lùng. Và quan trọng nhất, cảm giác làm chủ được giấc ngủ của chính mình. Một mẹo nhỏ để bắt đầu, hãy đặt điện thoại ra khỏi tay từ trước khi lên giường. Đừng để nó cạnh gối. Dùng đồng hồ báo thức thay vì đặt niềm tin vào chiếc điện thoại vốn luôn mời gọi bạn mở máy. Tắt các thông báo không quan trọng sau 9 giờ tối. Nếu cần, dùng chế độ ánh sáng ban đêm, màn hình vàng nhưng tốt nhất vẫn là không cầm nữa. Bạn có thể xây cho mình một nghi thức đi ngủ như thói quen báo hiệu cơ thể rằng đã đến lúc nghỉ ngơi. Ví dụ, đánh răng, rửa mặt, nằm nghe nhạc nhẹ 5 phút. Khi lặp lại điều này đủ lâu, não bộ sẽ tự điều chỉnh. Đây là lúc mình chuẩn bị ngủ. Thứ quan trọng không phải là bạn ngủ bao lâu mà là bạn ngủ có chất không? Một giấc ngủ thực sự giúp tái tạo năng lượng, tăng khả năng tập trung, phục hồi cảm xúc và cải thiện sức khỏe dài hạn. Và tất cả bắt đầu từ một quyết định nhỏ, buông điện thoại xuống sớm hơn. Nếu bạn từng thấy mình giật giờ cả ngày, dễ cáu, làm việc không nổi, hãy đừng vội nghĩ do công việc hay thời tiết. Hãy nhìn lại tối qua bạn đã ôm điện thoại đến mấy giờ. Từ hôm nay, hãy thử cho mình một cơ hội ngủ đúng nghĩa. Không ánh sáng xanh, không thông tin rác, không bị điều khiển. Chỉ có bạn, sự yên tĩnh và một giấc ngủ sâu, tròn đầy. Món quà ấy bạn hoàn toàn có thể trao cho mình nếu bạn thật sự muốn sống khỏe từ bên trong. 9. Một nụ cười năng lượng chữa lành không cần sạc. Trong nhịp sống đầy áp lực và vội vã hôm nay, con người dễ dàng tiêu tốn cả ngày cho công việc, lo toan và mệt mỏi. Nhưng giữa guồng quay đó, có một thứ vừa đơn giản, vừa mạnh mẽ mà rất nhiều người quên mất, nụ cười. Nó không cần tiền, không đòi hỏi kỹ năng, không tốn thời gian nhưng lại có thể khởi động lại cảm xúc, kết nối lại con người và làm mềm đi cả những ngày nặng nề nhất. Tôi từng đọc một bài viết kể về một cụ ông trong viện dưỡng lão. Khi được hỏi điều gì ông nhớ nhất trong suốt những năm ở đó, ông không do dự, là nụ cười mỗi sáng của cô y tá trẻ. Không cần nói gì, chỉ cần cười là tôi thấy mình vẫn còn là một phần của thế giới này. Câu trả lời khiến tôi lặng người. Đôi khi, điều khiến một người cảm thấy được nhìn thấy, được tồn tại lại không phải vật chất, mà là sự ấm áp vô hình của một ánh mắt và một nụ cười. Càng lớn, càng bận, ta càng trở nên khắt khe với chính mình và cả thế giới. Ta dễ nổi giận vì một câu nói vụng, dễ mất kiên nhẫn vì một dòng tin nhắn chậm, dễ cao có vì chuyện vặt. Nhưng lại ngại cười vì bận, vì mỏi, hay vì nghĩ chẳng có gì để vui cả. Ta quên rằng, nụ cười không phải là phần thưởng sau hạnh phúc, mà là công tắc khởi động nó. Về mặt sinh học, khi bạn mỉm cười dù là cười thật hay cười gắn gượng, não bạn vẫn giải phóng những chất hóa học tích cực như dopamine, endorphin và oxytocin. Chúng giúp giảm căng thẳng, thư giãn cơ thể và mang lại cảm giác an toàn. Thậm chí, các nghiên cứu cho thấy nụ cười có thể làm hạ nhịp tim, giảm huyết áp và cải thiện hệ miễn dịch. Nghĩa là, cười không chỉ là phản ứng mà là liều thuốc tự nhiên cho tâm trí và thể chất. Không dừng lại ở đó, nụ cười còn có sức lan truyền mạnh mẽ. Khi bạn mỉm cười với ai đó, não bộ người đó tự động phản xạ họ sẽ cười lại, hoặc ít nhất cũng cảm thấy dễ chịu hơn. Đó là cách con người truyền tín hiệu tôi không đe dọa bạn và mở cửa cho sự kết nối. Nhưng nhiều người lại sống trong chế độ tiết kiệm nụ cười. Chỉ cười khi có chuyện vui, khi thành công, khi ai đó khiến mình hài lòng. Còn phần lớn thời gian khuôn mặt ta ở trạng thái trung tính lạnh lùng. Điều đó thật phí, vì cười không cần lý do. Cười có thể là một lựa chọn chủ động chứ không phải một phản ứng bị động. Tôi từng chứng kiến một cảnh tượng nhỏ nhưng đáng nhớ trong siêu thị. Một bé gái làm rơi hộp sữa, đang khóc hu hu. Mẹ bé có vẻ định mắng,
nhưng một nhân viên nhẹ nhàng cúi xuống nhặt giúp và cười với bé. Ngay lúc đó, bé nín bặt, lý nhí xin lỗi. Người mẹ cũng hạ giọng, cảm ơn và dắt con đi. Không ai nói lời nặng. Chỉ một nụ cười mà không khí đã dịu lại như có phép màu. Bạn không cần là người giỏi ăn nói hay lanh lợi mới biết cách tạo thiện cảm. Đôi khi, chỉ cần một nụ cười là đủ để người khác cảm nhận được sự ấm áp từ bạn. Dù bạn hướng nội, kiệm lời, hay đang mệt, nụ cười vẫn là thứ duy nhất bạn có thể bật lên mà không cần chuẩn bị gì cả. Tôi có một thói quen nho nhỏ, mỗi sáng, khi đánh răng nhìn vào gương, tôi cười nhẹ với chính mình. Nghe có vẻ ngốc nghếch, nhưng thật kỳ lạ, sau vài ngày, tôi thấy mình bớt gắt gỏng hơn, khởi đầu ngày mới nhẹ nhàng hơn. Giống như việc nói với chính mình, tôi ổn, hôm nay sẽ là một ngày tốt. Điều đáng quý nhất ở nụ cười là, nó không bao giờ phí. Bạn mỉm cười với 10 người, có thể chỉ 2 người cười lại. Nhưng 2 người đó có thể là người cần nụ cười ấy nhất trong ngày. Và bạn dù không nhận được gì ngay lập tức cũng đã gieo một loại năng lượng tích cực ra thế giới, mà năng lượng ấy rồi sẽ quay về. Nếu bạn đang cảm thấy cuộc sống quá nặng nề, hãy thử một điều rất nhẹ, mỉm cười nhiều hơn một chút mỗi ngày. Cười với đồng nghiệp khi chạm mặt, cười với người phục vụ dù bạn đang vội, cười khi trời đẹp, cười với chính mình khi thất bại. Không để gượng gạo mà để bạn nhắc nhở bản thân, tôi vẫn chọn tích cực, dù chuyện gì đang xảy ra. Bởi vì một nụ cười có thể không giải quyết được vấn đề nhưng chắc chắn giúp bạn đối mặt với vấn đề một cách nhẹ nhàng hơn. Và nếu bạn còn có thể cười nghĩa là bạn vẫn còn cơ hội để thay đổi mọi thứ. 10. 3 bữa mỗi ngày. Sự tử tế tối thiểu bạn nên dành cho cơ thể. Trong nhịp sống hối hả hiện đại, việc ăn đầy đủ 3 bữa mỗi ngày dần trở thành xa xỉ. Người thì bỏ bữa sáng vì bận, người thì ăn trễ vì họp, người lại nhịn ăn tối vì đang giảm cân. Và cứ thế, việc ăn đúng giờ vốn là một nhu cầu sinh học căn bản lại bị đối xử như một lựa chọn tùy hứng. Tôi nhớ một người bạn cũ tên Thắng, trưởng nhóm thiết kế của một công ty quảng cáo. Lịch trình dày đặc khiến cậu ấy gần như quên luôn bữa sáng. Tôi dậy lúc 7 giờ, xong là nhảy lên xe đi làm. Vừa đến nơi là họp, ăn sáng, không có thời gian. Câu nói tưởng như vô hại ấy, sau vài năm, trở thành khởi đầu cho một chuỗi vấn đề, cơn đau bụng âm ỉ, khó tiêu, mất ngủ. Cho đến một buổi chiều nọ, Thắng ngã gục vì đau dữ dội và phải cấp cứu. Chẩn đoán viêm loét dạ dày nghiêm trọng. Bác sĩ hỏi một câu đơn giản, anh thường ăn mấy bữa mỗi ngày? Thắng ú ớ, chắc 2, có khi 1. Vì bác sĩ chỉ nói nhẹ, cái dạ dày của anh đâu phải máy móc chạy không cần nghỉ. Thắng không phải là cá biệt, hàng triệu người cũng đang đối xử với cơ thể mình như vậy để dạ dày tự xoay sở, rồi tự hỏi vì sao bản thân lại thường xuyên mệt mỏi, cáu bẳn, mất tập trung. Thực ra, thứ bạn thiếu không phải là động lực hay vitamin, bạn chỉ đang đói, theo đúng nghĩa đen. Bỏ bữa không chỉ khiến bạn bị đói tạm thời, đó là tín hiệu cho một chuỗi rối loạn sinh học, đường huyết tụt, tim đập nhanh, não hoạt động chậm lại, hormone cortisol tăng cao, tất cả làm bạn uể oải, dễ cáu, dễ mất kiểm soát. Rất nhiều người tưởng mình bị stress công việc, nhưng nguyên nhân đơn giản là thiếu năng lượng từ việc bỏ bữa. Đặc biệt nguy hiểm là thói quen bỏ bữa sáng. Bạn nghĩ nhịn một chút để tiết kiệm thời gian hoặc giảm cân. Nhưng thực tế, nhịn ăn sáng khiến cơ thể rơi vào trạng thái phòng thủ, tăng tiết insulin, lưu trữ mỡ và tăng khả năng kháng insulin, tiền đề cho tiểu đường, béo phì và rối loạn nội tiết. Tôi từng thử thay đổi, một tuần ăn đủ 3 bữa không cầu kỳ, sáng ăn nhẹ, trưa ăn đầy đủ, tối ăn thanh đạm. Kết quả thật sự khác biệt, tinh thần tỉnh táo hơn, chiều làm việc không còn rơi vào trạng thái gật gù và giấc ngủ đến dễ dàng hơn. Điều lạ là, cơ thể tôi không hề phình ra như nhiều người vẫn sợ khi ăn đủ, ngược lại hoạt động hiệu quả hơn, ít phụ thuộc vào trà sữa, cà phê hay đồ ăn vặt. Có người nói, tôi không đói nên không ăn. Nhưng bạn có biết không, cảm giác đói là dấu hiệu muộn. Khi bạn chưa thấy đói, có thể dạ dày đã tiết axit, đã co bóp, đã đòi hỏi, nhưng bạn không còn nghe được tín hiệu gì, đã quen với sự bỏ qua. Và rồi một ngày, cơ thể bạn lên tiếng không còn bằng tiếng sôi bụng nữa, mà là tiếng đau, tiếng mệt, tiếng cảnh báo. Giải pháp không hề phức tạp, bạn không cần phải ăn sang chảnh hay nấu nướng cầu kỳ.
chỉ cần giữ cho mình một nguyên tắc, không bỏ bữa. Dù bận cỡ nào, hãy ăn chút gì đó. Một ly sữa, vài lát bánh mì buổi sáng. Một bữa cơm đầy đủ chất cho buổi trưa. Một tô canh nhẹ nhàng buổi tối. Và quan trọng nhất, đừng để điện thoại hay công việc chiếm luôn thời gian ăn. Bạn làm việc để sống, không phải sống để làm việc cho đến lúc bệnh. Ăn 3 bữa mỗi ngày không chỉ để no mà là để tái nạp năng lượng, để tạo nên sức khỏe ổn định, để dạ dày của bạn biết rằng nó đang được chăm sóc chứ không bị lãng quên. Tôi tin rằng một người trưởng thành thực sự không chỉ là người biết kiếm tiền, biết hoàn thành deadline mà còn là người đủ tỉnh táo để biết sức khỏe mới là nền tảng của tất cả. Nếu hôm nay bạn chưa ăn sáng hay đang định bỏ bữa trưa vì bận, hãy dừng lại vài phút và hỏi, tôi đang đối xử với cơ thể mình như thế nào? Và nếu bạn đủ quan tâm, hãy bắt đầu lại từ bữa ăn tiếp theo, chậm rãi, đúng giờ và đủ chất. 11. Ngủ trước 11 giờ, chiến lược đơn giản để nâng cấp bản thân mỗi đêm. Trong một thời đại tôn sùng hiệu suất, nhiều người khoác lên việc thức khuya chiếc áo của nhiệt huyết và cống hiến. Họ nghĩ làm tới khuya nghĩa là nỗ lực hơn người, là đang tận dụng từng giờ để tiến nhanh hơn. Nhưng kỳ thực, chính những đêm trắng đó đang âm thầm bào mòn hiệu suất, sức khỏe và cả tinh thần mà không ai hay biết. Tôi có một người anh thân thiết, từng khởi nghiệp trong lĩnh vực công nghệ. Suốt 2 năm đầu, anh gần như sống cùng máy tính tới rạng sáng mỗi ngày. Anh tự hào gọi mình là nai ao cú đêm sáng tạo, với lý do sau nửa đêm, đầu óc mới tỉnh, mới nghĩ ra ý hay. Nhưng rồi sau một thời gian, anh bắt đầu có những dấu hiệu lạ, hay quên, thường xuyên cáu bẳn, mất hứng thú với công việc dù không hề nghỉ tay. Cuối cùng, bác sĩ kết luận anh bị suy nhược thần kinh mức nhẹ, một hồi chuông cảnh báo mà anh chưa từng nghĩ sẽ gõ cửa sớm đến vậy. Sự thật là, ngủ muộn không phải do bẩm sinh cú đêm. Phần lớn là vì bạn đã tạo thói quen nuông chiều cảm giác hưng phấn giả tạo từ việc lướt điện thoại, xem phim hoặc chìm đắm trong những việc chưa cần thiết. Những hoạt động tưởng như xả stress ấy lại kích thích não bộ sản sinh dopamine liên tục khiến bạn tỉnh dã, nhưng mệt thật. Các nhà nghiên cứu giấc ngủ từ lâu đã khẳng định, từ 10 giờ tối đến 2 giờ sáng là khung giờ vàng để cơ thể phục hồi sâu cả về thể chất lẫn tinh thần. Đây là lúc mà gan thực hiện quá trình giải độc, hormone tăng trưởng được sản sinh nhiều nhất, và não bộ bắt đầu sắp xếp lại ký ức trong ngày. Bỏ lỡ thời gian này, bạn không chỉ mất đi chất lượng giấc ngủ, mà còn rút ngắn khả năng tái tạo của toàn cơ thể. Nhiều người lầm tưởng rằng ngủ bù vào buổi sáng sẽ bù đắp lại được. Nhưng giống như bạn bỏ qua thời điểm đẹp nhất để gieo hạt rồi lại kỳ vọng cây sẽ ra trái, ngủ sai thời điểm sẽ kéo theo những tổn hại âm thầm, mệt mỏi kéo dài, khó tập trung, cảm xúc thất thường và năng lượng ngày càng giảm sút. Hãy để ý mà xem, những hôm bạn ngủ sớm trước 11 giờ sáng hôm sau thường tỉnh táo hơn, tinh thần nhẹ nhõm hơn. Trong khi những đêm bạn thức đến 1 đến 2 giờ sáng, dù dậy trễ vẫn thấy nặng nề, đầu óc chậm chạp. Đó là sự khác biệt giữa ngủ có chất và ngủ cho đủ số giờ. Bạn có thể hình dung, ngủ sớm là cách tích lũy lãi kép cho sức khỏe. Như đầu tư vào quỹ an toàn, lợi nhuận không lớn ngay nhưng ổn định lâu dài. Còn ngủ muộn thì giống như dùng thẻ tín dụng, tiêu thì sướng tay, nhưng đến kỳ trả nợ thì mệt mỏi trả giá bằng bệnh tật, stress và hiệu suất giảm sút. Thêm một hiểu lầm tai hại nữa, tôi còn trẻ, thức khuya vẫn trụ được. Nhưng tuổi trẻ không miễn dịch với đồng hồ sinh học. Dù bạn đang ở độ tuổi sung sức, các cơ quan nội tạng vẫn vận hành theo quy luật tự nhiên, không ai chống lại được lâu dài. Thói quen xấu hôm nay có thể là nguyên nhân của cơn đau bất chợt trong tương lai. Tôi từng thử tự huấn luyện lại giấc ngủ của mình bằng một quy tắc nhỏ, tắt điện thoại sau 9 giờ 30 phút tối. Thay vào đó, tôi bắt đầu đọc vài trang sách, bật một bản nhạc nhẹ, hoặc đơn giản là viết vài dòng nhật ký. Sau khoảng 1 tuần, tôi thấy đầu óc ngủ dễ hơn, và sáng ra tỉnh táo thật sự, không còn cần chuông báo thức kêu 3 lần như trước. Bạn không cần phải thay đổi ngay lập tức, nhưng có thể bắt đầu bằng việc đặt giờ đi ngủ trước 11 giờ và thiết lập một nghi thức buổi tối để làm dịu tâm trí. Một ly nước ấm, một chiếc đèn ngủ vàng nhạt, một cuốn sách bạn yêu thích, đó không chỉ là thư giãn, mà còn là cách bạn tắt máy tính cơ thể một cách nhẹ nhàng. Ngủ sớm không phải là biểu hiện của sự lười biếng hay chơi ít, mà là dấu hiệu của người biết tính toán đường dài. Những người thành công thực sự không phải người làm nhiều nhất trong đêm, mà là người hồi phục tốt nhất vào ban đêm, để hôm sau làm việc tỉnh táo,
ra quyết định sáng suốt và không kiệt sức vì nợ ngủ. Nếu bạn đang thấy mình mệt mỏi mãn tính, đầu óc mù mờ vào sáng sớm, hoặc sống mà chẳng còn hứng thú với điều gì, đừng vội tìm đến thuốc bổ hay cà phê. Hãy nhìn lại, mỗi đêm bạn ngủ thế nào, và đã đến lúc bạn ngủ đúng giờ chưa? 12. Đứng thẳng, dấu hiệu yên lặng của người làm chủ chính mình. Giữa hàng trăm lời giới thiệu, ngôn ngữ hình thể vẫn là thứ khiến người khác nhớ nhất. Bạn có thể nói mình bản lĩnh, quyết đoán, mạnh mẽ, nhưng nếu vai bạn rụt lại, mắt không dám nhìn thẳng và lưng gù xuống, người nghe sẽ nghi ngờ điều bạn vừa nói. Trái lại, một dáng đứng vững, ngực mở rộng, cằm hơi nâng, đôi khi không cần nói gì, người ta vẫn tin người này ổn. Tôi nhớ buổi nói chuyện định hướng cho tân sinh viên ở trường cũ. Có hai bạn bước lên bục phát biểu, nội dung khá giống nhau, đều nói về khát vọng, sự quyết tâm. Nhưng cách họ xuất hiện thì khác biệt hoàn toàn. Một bạn bước lên nhẹ nhàng nhưng vững chãi, đứng thẳng, cười nhẹ và nói từ tốn. Bạn còn lại thì vừa bước vừa nhìn xuống, micro cầm lúng túng và gần như nói trong trạng thái tự bảo vệ. Và điều kỳ lạ là, dù chưa nói câu nào, người đầu tiên đã chiếm được thiện cảm của cả khán phòng. Tư thế không đơn thuần là biểu hiện bên ngoài, nó là hình ảnh vật lý của tâm thế bên trong. Khi bạn đứng thẳng, bạn gửi thông điệp cho chính mình, tôi đang sẵn sàng. Còn khi bạn cúi đầu, rút vai, bạn ngầm ra lệnh cho não bộ, hãy thu mình lại, mình không ổn đâu. Các nghiên cứu thần kinh đã xác nhận rằng tư thế có thể ảnh hưởng đến hormone. Giữ một tư thế mở rộng cơ thể trong vài phút như đứng thẳng, chống nạnh hoặc dang tay sẽ làm tăng testosterone, hormone gắn liền với sự tự tin, và giảm cortisol, hormone gây căng thẳng. Đó là lý do vì sao một số người cảm thấy dễ thở và bình tĩnh hơn sau khi đơn giản đứng dậy, vươn vai. Bạn từng thấy những người trình diễn chuyên nghiệp bước lên sân khấu như thế nào không? Dù bên trong có run, họ vẫn giữ tư thế vững chãi. Không phải vì họ không sợ, mà vì họ hiểu trạng thái tinh thần có thể được gợi nhớ lại bằng cách kiểm soát cơ thể, và tư thế là chiếc công tắc đầu tiên. Chúng ta sống trong một thời đại mà sự tự tin thật dễ bị đánh giá qua vẻ ngoài. Nhưng thay vì chống lại điều đó, bạn có thể dùng nó để hỗ trợ chính mình. Không cần ăn mặc nổi bật, không cần gồng mình lên thể hiện, đôi khi chỉ cần bạn bước đi thẳng lưng, ngẩng đầu nhẹ và thở đều, người đối diện đã cảm nhận được người này tự chủ. Điều đáng tiếc là nhiều người dần quên đi cảm giác đó. Họ sống nhiều năm trong áp lực, tự ti, nghi ngờ, và cơ thể họ ghi nhớ điều đó. Họ ngồi khom lưng, đi co người, nói thì lý nhí. Tư thế trở thành tấm gương phản chiếu tâm trạng, và rồi ngược lại, tâm trạng tiếp tục bị ảnh hưởng bởi tư thế. Một dòng lặp âm thầm. Giải pháp không phức tạp, chỉ cần bắt đầu bằng sự nhận thức bạn đang đứng như thế nào, ngồi ra sao, bước đi thế nào. Mỗi sáng, trước khi ra khỏi nhà, hãy dành vài phút đứng trước gương chỉnh lại vai, cột sống, ánh mắt. Khi đi làm, thay vì cắm đầu vào điện thoại lúc bước đi, hãy nhìn thẳng, bước chậm rãi. Khi vào phòng họp, đừng gập người, đừng ôm ba lô như ôm lá chắn, hãy ngồi thẳng, tay mở thoải mái. Có một thói quen tôi học được từ một mentor người Singapore, mỗi lần ông chuẩn bị nói chuyện quan trọng, ông sẽ đứng yên trong 60 giây, hít thở sâu và giữ tư thế thẳng như một tượng đài. Không ai thấy ông run, dù bên trong ông có lo, vì cơ thể ông đã quen với ngôn ngữ của vững vàng. Thẳng lưng không giúp bạn giỏi hơn ngay lập tức, nhưng nó khiến người khác đối xử với bạn khác. Họ lắng nghe bạn hơn, ít ngắt lời hơn, và ngầm thừa nhận sự hiện diện của bạn. Điều đó không phải là diễn, mà là cách bạn bước vào một vai diễn có thật, vai diễn của chính mình, nhưng mạnh mẽ hơn. Một người có tư thế tốt thường cũng có phong thái riêng. Không vì họ sinh ra đã ngầu, mà vì họ đã chọn cách đứng lên cho đúng. Và bạn cũng có thể bắt đầu như thế. Không cần chờ một dịp đặc biệt, không cần thay đổi toàn diện, chỉ cần thẳng lưng khi bước ra khỏi giường sáng mai. Đó là lời tuyên bố nhẹ nhàng nhưng đầy sức nặng, tôi ở đây, và tôi có thể làm được. 13. Một gói khăn giấy và cả một cách sống trưởng thành. Bạn từng rơi vào cảnh ăn uống xong mà chẳng có gì lau miệng chưa? Ho hay sổ mũi giữa nơi công cộng mà phải ngó quanh tìm giấy? Hay đổ tí cà phê lên áo rồi luống cuống hỏi, có ai có khăn giấy không? Những tình huống ấy tưởng chừng vụn vặt lại là nơi phản chiếu một điều sâu hơn, bạn đang sống theo kiểu liệu cơm gắp mắm hay bạn đã học cách chuẩn bị từ trước. Tôi nhớ lần đi công tác ở miền Trung,
giữa đường dừng xe ăn bánh mì ở một quán nhỏ, trời nắng chang chang, ai nấy mồ hôi nhễ nhại. Một chị đồng nghiệp vô tình làm đổ nước lên áo. Cả nhóm người lớn người nhỏ không ai có gì để lau ngoài chiếc áo đang mặc. Riêng một bạn trẻ mới vào công ty trông tưởng vô tư, ham chơi lại móc ra một gói khăn giấy gọn gàng từ ba lô, đưa ngay cho chị. Em lúc nào cũng mang theo nè, lỡ tay còn có cái mà xử lý. Mọi người cười, chị gật đầu, không nói gì. Nhưng rõ ràng, cái gật đầu đó là lời khen thật lòng cho một người có đầu óc chuẩn bị. Kể từ lần đó, tôi luôn có một gói khăn giấy trong túi. Không phải vì tôi dễ dơ hay cẩn thận thái quá, mà vì tôi nhận ra, người có sẵn một thứ nhỏ thường cũng là người sống với tư duy dự phòng chứ không chờ sự việc xảy ra rồi mới chữa cháy. Người ta hay nói, cẩn tắc vô ưu, nhưng đôi khi ta cứ tưởng câu đó chỉ dành cho việc lớn. Thật ra, việc nhỏ mới là thứ tạo nên lối sống. Có khăn giấy bạn không phải đi mượn, không phải ngại ngùng xin, không phải lục tung túi đồ để xử lý những thứ lặt vặt. Và sâu xa hơn, bạn cũng sẽ dễ có thói quen mang theo một viên thuốc cảm, một sợi dây sạc, hay kiểm tra kỹ mọi thứ trước khi rời nhà. Khăn giấy không chỉ là giấy, nó là dấu hiệu nhận diện của người sống chủ động. Bạn để ý sẽ thấy, những người có khăn giấy trong túi thường là những người cũng sẽ nhắc bạn mang áo mưa nếu trời có mây, sẽ chia nửa thanh sô-cô-la khi bạn làm thêm giờ, và sẽ nhẹ nhàng nói, anh có mang dư một cây viết, nếu em cần. Họ không phải người lo xa tiêu cực, họ chỉ không muốn để bản thân hay người khác rơi vào thế bị động vì những chuyện vốn có thể lường trước. Ngược lại, kiểu người không mang gì cả thường cũng là người sống với tâm thế gặp đâu tính đó. Họ không sai nhưng họ hay mệt, vì đến đâu cũng phải tìm cách xử lý tình huống, lúc nào cũng cần nhờ vả. Lâu dần, cuộc sống của họ giống như một chuỗi ngẫu nhiên, không có hệ thống. Tôi từng là người như vậy, bỏ điện thoại ở nhà, quên bóp, thiếu bút, và tất nhiên chẳng bao giờ có khăn giấy. Rồi một ngày, giữa buổi thuyết trình quan trọng, tôi ho liên tục mà không ai có gì để giúp. Sau buổi hôm đó, tôi tự hứa với bản thân, mình cần sống có chuẩn bị hơn. Tôi bắt đầu bằng chiếc khăn giấy đầu tiên, rồi dần dần, tôi chuẩn bị cả danh sách đồ mang mỗi khi đi xa, học cách để đồ đúng chỗ, lên lịch cho việc quan trọng. Không mất nhiều thời gian, nhưng đổi lại, tôi thấy mình ít phải chữa cháy hơn. Và lạ thay, tôi cảm thấy tự tin hơn, như thể mình đã kiểm soát được những điều nhỏ trong đời, để không bị cuốn vào lặt vặt nữa. Một gói khăn giấy không giải quyết được hết vấn đề cuộc sống, nhưng nó là điểm khởi đầu cho một tư duy sống trưởng thành, sống mà không chờ rủi ro mới lo lắng, sống mà biết lo từ trước để khỏi phiền sau này. Nếu mai bạn chuẩn bị ra khỏi nhà, đừng hỏi hôm nay có mang đủ tiền chưa, mà hãy bắt đầu từ câu đơn giản hơn, mình đã bỏ khăn giấy vào túi chưa? Vì chăm sóc bản thân không bắt đầu từ việc lớn mà từ cách bạn quan tâm đến những điều tưởng nhỏ nhưng luôn có mặt khi cần. 14. Tiết kiệm bắt đầu từ kỷ luật nhỏ, đi tới tự do lớn. Nếu bạn từng nghe ai đó bảo, phải đầu tư mới giàu, tiết kiệm không giúp gì đâu, thì hãy dành vài phút để suy nghĩ lại. Vì đôi khi, tự do thật sự trong tài chính không bắt đầu từ cú đầu tư lớn đầu tiên mà từ một hành động rất nhỏ để dành tiền đều đặn mỗi tháng. Tôi từng sống trong một giai đoạn mà mỗi cuối tháng là một cuộc dắt chanh đáy túi. Thu nhập không phải là thấp nhưng cứ đến ngày 28 là lại cạn sạch. Tôi đổ lỗi cho giá cả, cho công việc bấp bênh, cho việc phải giúp gia đình. Nhưng rồi một hôm, xe hỏng giữa đường, không đủ tiền gọi cứu hộ, tôi phải đứng giữa trưa nắng, đợi người quen đến giúp. Mồ hôi chảy ướt lưng áo, tôi chợt nghĩ mình làm việc cật lực mỗi ngày mà không đủ tiền để tự xử lý một tình huống đơn giản như thế này. Từ khoảnh khắc đó, tôi bắt đầu thay đổi, và thay vì tìm hiểu đầu tư chứng khoán hay bất động sản, tôi chỉ làm một việc đầu tiên, mỗi khi nhận lương, trích ngay 10% chuyển sang tài khoản khác. Không chạm vào, không dùng, coi như số đó không tồn tại. Ban đầu, tôi cũng thấy tiếc, lỡ có việc gì cần thì sao? Nhưng rồi, điều tôi không ngờ tới là, khi không còn thấy tiền trong tài khoản chính, tôi tiêu xài chừng mực hơn. Và dần dần, cái tài khoản nhỏ kia, lớn dần lên. Một năm sau, bạn bè gặp biến cố công việc. Có người lo sốt gió vì tiền nhà, người khác phải đi vay nóng. Riêng tôi, dù cũng bị cắt hợp đồng tạm thời, vẫn bình tĩnh ngồi uống trà sáng vì biết mình có thể sống ổn trong vài tháng mà không hoảng loạn. Tôi gọi đó là vốn tự do, không phải để đầu tư, không phải để khoe, mà để ngủ ngon mỗi tối,
để khi biến cố đến, bạn không bị cuốn vào vòng xoáy làm liều gì hết đường lui. Bạn có thể nghĩ, tôi chưa dư thì sao tiết kiệm, nhưng đó là một cái bẫy. Vì nếu không tập tiết kiệm khi thu nhập thấp, bạn cũng sẽ không làm khi thu nhập cao. Có bao nhiêu, tiêu bấy nhiêu là một lối mòn rất khó sửa nếu không bắt đầu sớm. Và cái bấy nhiêu đó dù là 5 triệu hay 50 triệu cũng đều có thể trôi sạch nếu bạn không biết cất riêng phần dành cho mình trước. Hãy hình dung, mỗi tháng bạn để ra 500.000. Một năm là 6 triệu, 5 năm là 30 triệu chưa tính lãi. Đó có thể là một khoản học phí, một khoản đầu tư nhỏ, hoặc cái phao cứu sinh khi bạn mất việc đột ngột. Quan trọng hơn, đó là bằng chứng rằng bạn biết lo cho mình, không phó mặc số phận. Một mẹo nhỏ, đừng để việc tiết kiệm phụ thuộc vào cảm xúc, hãy để nó tự động. Giống như bạn trừ tiền điện thoại, tiền internet, hãy xem việc tiết kiệm cũng là một hóa đơn bạn trả cho bản thân. Trả đều, trả trước, và sau này, chính bạn sẽ nhận lại. Tôi từng gặp một cô bạn bán hàng online, mỗi đơn hàng lãi chỉ vài chục ngàn, nhưng tháng nào cô cũng bỏ ra 300-500 ngàn để dành. 3 năm sau, khi có cơ hội mở cửa hàng nhỏ, cô không cần vay mượn ai cả. Người khác tưởng cô may mắn, nhưng thực ra, đó là sức mạnh của sự đều đặn chậm mà chắc. Thành công tài chính không đến từ những pha làm giàu ngoạn mục, mà đến từ những người biết mình đang làm gì với đồng tiền nhỏ nhất. Và kỷ luật tiết kiệm đều đặn là một dạng tự trọng, một cách bạn chứng minh rằng tôi sống có trách nhiệm với tương lai của chính mình. Nếu bạn đang đọc tới đây và cảm thấy mình chưa bắt đầu thì không sao cả. Mỗi sự thay đổi đều bắt đầu từ ngày đầu tiên. Hãy thử, không cần nhiều, chỉ cần đều. Vì bạn sẽ bất ngờ khi một ngày nào đó, giữa lúc khó khăn, bạn mở tài khoản và thấy, ồ, mình đã lo được cho chính mình. Và khoảnh khắc đó đáng giá hơn bất kỳ món hàng nào bạn từng mua bốc đồng trong lúc cao hứng. 15. Khi tâm trạng chạm đáy, hãy mở cửa và bước ra ngoài. Có những ngày bạn chẳng buồn nói chuyện với ai, chẳng muốn làm gì. Cảm giác nặng nề không rõ hình thù giống như một đám mây xám cứ treo lơ lửng trong ngực. Bạn nghĩ, thôi để yên, chắc mai sẽ ổn. Thế là bạn nằm lì trong nhà, đóng kín rèm, ôm điện thoại, mong thời gian tự chữa lành. Nhưng rồi, ngày mai đến vẫn như cũ, nặng đầu, uể oải, chán ăn và thấy thế giới thật chật. Điều kỳ lạ là bạn không hề thiếu ngủ, không hề làm việc quá sức. Bạn chỉ bị mắc kẹt trong chính tâm trạng của mình. Và thứ bạn cần không phải là thêm một giờ nằm im mà là một cú reset nhẹ từ thiên nhiên. Tôi nhớ một buổi sáng nọ, thức dậy với tâm trạng không thể tệ hơn. Công việc dồn ứ, mối quan hệ rối ren, và trong đầu chỉ toàn những câu hỏi mình đang làm gì vậy. Tôi định nằm nán thêm một chút, nhưng không hiểu sao hôm đó, tôi đứng dậy, đi ra khỏi cửa, và chỉ đi bộ quanh công viên gần nhà, không mục đích, không nghĩ gì, chỉ là bước đi, hít thở. Lúc về lại nhà, tôi nhận ra một điều đơn giản, tâm trí mình đã được tháo dang áp lực. Chúng ta hay nghĩ nghỉ ngơi là nằm xuống, nhưng có những lúc, nằm chỉ làm bạn thêm đắm chìm trong cảm xúc nặng nề. Trong khi, chỉ cần bước chân ra khỏi cửa mọi thứ bắt đầu đổi khác. Thiên nhiên không cần hô hào tôi sẽ chữa lành bạn. Nhưng bằng một cách rất âm thầm, nó làm dịu những mạch căng trong bạn, màu xanh làm mắt thư giãn, gió làm phổi dễ thở hơn, tiếng lá cây xào xạc làm lòng bớt hỗn loạn. Cơ thể có cơ chế phục hồi, chỉ là bạn phải đưa nó tới đúng môi trường lành. Bạn không cần phải đi lên núi hay ra biển. Chỉ cần rời khỏi 4 bức tường, đặt điện thoại xuống và đi bộ trong 20 phút quanh hẻm, ven hồ, dọc con đường có cây xanh. Khoa học đã chứng minh chỉ 15 đến 20 phút tiếp xúc với không gian xanh mỗi ngày có thể giảm hormone căng thẳng tới 25%. Bạn không cần tin, chỉ cần thử, bạn sẽ cảm nhận được. Cái hay là, bước chân ra ngoài không chỉ giúp tinh thần thoáng hơn mà còn là một tuyên bố nhỏ với bản thân, tôi không để cảm xúc xấu giữ tôi lại. Và chỉ riêng hành động ấy đã là một cú bẻ lái. Tại sao nhiều người vẫn nằm lì khi buồn? Vì cảm xúc tiêu cực khiến ta thu mình. Nhưng thu mình lại càng khó thở, như một căn phòng đóng kín, không khí tù động. Còn bước ra ngoài là bạn mở cửa sổ cho chính mình. Tôi có thói quen, mỗi khi đầu óc lộn xộn không viết nổi chữ nào, không làm nổi việc gì là đứng dậy, cầm chìa khóa và đi bộ. Không cần chờ tinh thần sẵn sàng, chỉ cần hành động trước rồi tâm trí sẽ theo sau. Nhiều khi tôi bắt đầu bước với vẻ mặt cao có,
nhưng đến khi quay lại nhà thì tâm trạng đã nhẹ như vừa trút được tảng đá khỏi vai. Bạn không cần đợi tâm lý hoàn hảo rồi mới đi trước, rồi tâm lý sẽ tự điều chỉnh. Và khi về lại nhà, bạn không cần kỳ vọng mình phải vui hẳn lên, nhưng bạn sẽ thấy mình đã khác đi một chút, nhẹ hơn, bớt rối. Có thể chưa có câu trả lời nhưng ít nhất bạn có lại cảm giác kiểm soát được bản thân. Thay đổi tâm trạng đôi khi không cần những liệu pháp phức tạp. Chỉ cần một cú mở cửa, một đôi giày và 20 phút lặng lẽ giữa thiên nhiên. Không màn hình, không tiếng thông báo, chỉ là sự hiện diện của bạn và thế giới. Vì vậy, nếu hôm nay bạn thấy lòng trùng xuống, tâm trí rối bời, đừng ở lì trong phòng. Đừng chờ cơn buồn tan đi, hãy đứng dậy, đi ra ngoài. Để gió làm mới làn da, để cây làm dịu mắt. Và để chính bạn thấy bạn vẫn còn khả năng chọn lựa ngay cả khi tâm trạng tệ nhất. 16. Mua sắm tỉnh táo khi bạn là người điều khiển, không phải chiếc ví. Từng bao giờ bạn chỉ định ghé siêu thị mua một gói bột giặt, vậy mà lúc bước ra, trong giỏ lại là thêm bánh kẹo, vài món gia dụng đang giảm giá và một món đồ lạ hoắc bạn cũng không chắc mua để làm gì. Đừng lo, bạn không phải người duy nhất. Đó là kịch bản mà rất nhiều người gặp khi chiếc ví phản xạ nhanh hơn cái đầu. Tôi từng quen một chị đồng nghiệp, thu nhập ổn, chưa lập gia đình, tiêu xài khá thoải mái. Tháng nào cũng bắt đầu với ví rủng rỉnh, nhưng chỉ cần đến tuần thứ 3 là đã than cháy túi. Mỗi lần hỏi lại, chị lôi ra đống hóa đơn mua đồ skincare, vài cuốn sổ tay dễ thương, rồi cười trừ, mình cũng không nhớ rõ mua lúc nào nữa, chắc hôm đó buồn. Tôi trêu, chị đang chữa buồn bằng cách làm ví nó đau à? Thực ra, chúng ta sống trong thời đại mà việc chi tiền dễ hơn bao giờ hết. Chỉ cần vài cú chạm điện thoại là xong. Hàng loạt chương trình khuyến mãi, lời mời mua một tặng một như đang thì thầm bên tai bạn mỗi ngày. Và trong lúc bạn tưởng mình đang mua gì hợp lý, thật ra bạn đang mua theo cảm xúc, rồi dùng lý trí để hợp thức hóa sau đó. Điểm cốt lõi ở đây là bạn có nhận ra sự khác biệt giữa cần thiết và muốn có hay không? Nhiều người rơi vào bẫy tiêu dùng vì không rèn được kỹ năng này. Họ mua vì món đồ trông xinh quá, vì ai đó đang xài, vì sợ mất cơ hội khi thấy flash sale. Nhưng sau khi qua cơn hưng phấn, món đồ nằm đó, không dùng đến và nỗi lo tài chính bắt đầu trỗi dậy. Tôi không cổ vũ lối sống ki bo, nhưng tôi tin rằng chi tiêu có ý thức là kỹ năng sống quan trọng không kém bất kỳ môn học nào. Nó bắt đầu từ những thói quen rất nhỏ, lập danh sách trước khi mua sắm, đặt ra giới hạn ngân sách, và quan trọng hơn tự hỏi tôi có đang dùng tiền cho điều thật sự quan trọng. Tôi từng áp dụng quy tắc 3 câu hỏi trước khi quyết định mua món gì đó. 1. Nếu tôi không mua hôm nay, liệu cuộc sống có bị ảnh hưởng? 2. Tôi có món tương tự ở nhà không? 3. Món này sẽ dùng trong bao lâu? Thật ngạc nhiên, chỉ cần dừng lại vài giây để suy nghĩ, hơn một nửa các quyết định mua sắm bốc đồng đã được hạ nhiệt. Tâm trí được làm nguội, ví cũng đỡ đau hơn. Một thói quen nữa rất hiệu quả, trì hoãn 48 giờ trước khi mua món gì không nằm trong kế hoạch. Khi bạn không mua ngay mà để thời gian làm dịu cảm xúc, bạn sẽ phân biệt rõ hơn đâu là nhu cầu thật, đâu là cảm xúc tạm thời. Rất nhiều món từng khiến bạn đắm đuối ban đầu, chỉ sau 2 ngày lại chẳng còn hấp dẫn gì nữa. Chi tiền là một quyền lực, và bạn cần luyện nó như luyện cơ bắp, càng dùng có kiểm soát, nó càng khỏe mạnh. Ngược lại, tiêu xài cảm tính sẽ khiến bạn đánh mất sự tự do tài chính và cả sự bình an trong đầu. Bạn có quyền thưởng cho mình, nhưng hãy để phần thưởng đó đến từ những quyết định chủ động, không phải từ cơn buồn hay phút cao hứng. Và khi đó, món quà bạn nhận không chỉ là món đồ mà là sự hài lòng thật sự. Nếu hôm nay bạn sắp sửa bước vào một trung tâm thương mại, hãy dành ra 2 phút để viết một danh sách. Không phải để giới hạn bản thân mà là để có định hướng khi đứng giữa vô vàn lựa chọn. Và hãy nhớ, chiếc ví chỉ là công cụ. Người cầm lái phải là bạn với một tâm trí đủ tỉnh và một trái tim không dễ bị chi phối bởi quảng cáo. 17. Đặt xuống quá khứ nhẹ gánh để bước tiếp. Không phải ai mang vali cũng là người đang đi du lịch. Nhiều người trong chúng ta sống mỗi ngày như đang kéo lê một chiếc vali vô hình, bên trong chẳng có áo quần hay tài sản, mà là những ký ức cũ kỹ chưa từng được dọn dẹp, một cú trượt tay năm nào, một lời mắng còn day dứt, hay một mối quan hệ kết thúc trong im lặng. Điều trớ trêu là chiếc vali ấy không làm ai thấy rõ,
nhưng lại đủ nặng để chặn đứng mọi bước tiến. Tôi từng quen một chị đồng nghiệp năng lực xuất sắc, kinh nghiệm dày dạn nhưng năm nào cũng tự rút lui khỏi cơ hội được đề bạt. Chị luôn nói chưa sẵn sàng dù ai cũng thấy chị thừa sức. Mãi sau này, tôi mới biết, vài năm trước, chị từng phụ trách một dự án thất bại nặng nề. Và từ đó đến nay, mỗi lần đối mặt với thử thách mới, trong chị lại vang lên câu nói cũ, lỡ sai thì sao? Dù thời gian đã trôi, ký ức vẫn đóng băng nơi ấy. Nhiều người cũng như vậy, không phải họ không có khả năng mà là họ không cho bản thân cơ hội. Quá khứ đã thành dĩ vãng, nhưng trong tâm trí họ, nó vẫn phát lại mỗi ngày như một đoạn băng không bao giờ dừng. Điều đó khiến năng lượng sống bị giam cầm, tinh thần trì trệ và sự tự tin bị rút cạn từng chút một. Tâm lý học gọi đó là cảm xúc bị kẹt, những tổn thương chưa được xử lý triệt để sẽ âm thầm tái diễn dưới nhiều hình thức khác nhau, từ sợ hãi mơ hồ đến việc từ chối các cơ hội mới. Cảm xúc giống như dòng nước, nếu không được dẫn đi, nó sẽ tù đọng. Và những thứ ứ đọng thì sớm muộn cũng bốc mùi, làm ô nhiễm cả bầu không khí tinh thần. Vậy thì làm sao để nhẹ lại? Không phải bằng cách cố quên, càng không phải phủ nhận, mà là đối diện, học bài và chuyển trang. Một trong những phương pháp thực tế nhất là viết, nhưng viết thật lòng. Viết xuống điều khiến bạn day dứt, kể lại khoảnh khắc bạn thấy thất vọng, giận dữ hay tủi thân. Ghi lại cả những câu nói bạn từng ước mình có thể nói với người khác hoặc với chính mình. Và khi viết xong, đừng dừng lại ở cảm xúc. Hãy kết thúc bằng một câu hỏi đơn giản nhưng quan trọng: tôi rút ra bài học gì từ chuyện đó? Chính câu hỏi này là bước chuyển từ nạn nhân sang người trưởng thành. Bạn không còn xem mình là kẻ thất bại, mà là người đã học xong một chương khó của cuộc sống. Khi nhìn được ý nghĩa, bạn sẽ bớt thấy nặng nề. Tôi từng làm điều này vào một đêm rất muộn sau khi đọc lại tin nhắn cũ của một người từng thân. Tôi viết một bức thư, không gửi đi, nhưng viết như thể họ sẽ đọc. Viết xong, tôi xé đi. Và kỳ lạ thay, sáng hôm sau, tôi cảm thấy mình có thể thở sâu hơn. Không phải vì người kia thay đổi, mà vì tôi đã quyết định không giữ quá khứ bên mình như một bản án. Sự chữa lành không cần lễ nghi phức tạp, chỉ cần một khoảnh khắc bạn dừng lại và nói với chính mình: tôi chọn khép lại chương cũ không vì nó không quan trọng, mà vì tôi cần bước tiếp. Thoát khỏi quá khứ không đồng nghĩa với việc quên đi, mà là biến ký ức thành hành trang thay vì gánh nặng. Bạn từng sai, từng tổn thương, từng làm điều khiến mình hối hận. Nhưng bạn không phải là người của quá khứ đó. Bạn là người đang tiếp tục sống và xứng đáng với những lựa chọn mới, cơ hội mới và một phiên bản tốt hơn của chính mình. Nếu hôm nay bạn vẫn thấy trong lòng có điều gì đó chưa khép lại, hãy làm một điều đơn giản: viết, hoặc đi bộ một mình và đối thoại với chính mình. Rồi nói ra trong đầu, hoặc thành tiếng rằng: tôi tha thứ cho quá khứ, và tôi chọn sống trọn vẹn với hiện tại. Cuộc sống luôn mở ra phía trước, nhưng để bước nhẹ, bạn phải sẵn sàng đặt xuống những điều đã cũ. Không ai đi đường dài mà cứ kéo lê mãi một chiếc vali nặng trĩu. Và đôi khi, điều duy nhất ngăn bạn bay lên lại chính là điều bạn chưa chịu buông xuống. 18. Làm việc nhà, bài tập thiền động cho người bận rộn. Trong nhịp sống hiện đại luôn hối hả, chúng ta bị cuốn vào vòng xoay công việc, mục tiêu và deadline tới mức đôi khi quên mất rằng tâm trí cũng cần được nghỉ ngơi. Nhưng với một số người, ngồi thiền yên lặng 30 phút mỗi ngày là điều không tưởng. Nếu bạn cũng nằm trong số đó, thì có một cách thiền khác, giản dị và thực tế hơn đang ở ngay trong chính ngôi nhà của bạn: làm việc nhà. Nghe có vẻ trái ngược, phải không? Dọn dẹp mà lại thư giãn. Nhưng thực tế, nếu bạn không xem việc nhà là trách nhiệm nặng nề, mà là một hành động có chủ đích, thì nó có thể trở thành liều thuốc an thần cho tinh thần, một phương pháp giúp bạn quay lại với hiện tại mà không cần thảm thiền hay không gian yên tĩnh. Tôi từng sống trong một căn hộ nhỏ, nơi mỗi bữa ăn bận rộn là một chồng chén cao ngất, và sàn nhà luôn có vài thứ rơi rớt. Mỗi lần bước về nhà, tôi lại thấy ngột ngạt, không phải vì mùi thức ăn, mà vì một cảm giác lộn xộn trong đầu. Cho đến một hôm, không suy nghĩ gì nhiều, tôi cầm cây lau nhà và bắt đầu dọn từ góc bếp. Không mở máy tính, không cầm điện thoại, chỉ là mình với tiếng nhạc êm và vài động tác đơn giản. Bất ngờ là, sau 20 phút, tôi thấy lòng mình dịu lại. Tâm trí như được tháo dang xả áp lực, không cần cố gắng gì cả. Lý do rất đơn giản: khi bạn tập trung vào từng hành động nhỏ, lau bàn, gấp chăn,
Rửa chén bạn đang giúp não bộ tạm thời thoát khỏi dòng suy nghĩ rối ren. Thay vì ngồi yên cố gắng xua đi áp lực, bạn chuyển tâm trí sang hành động có nhịp điệu. Và chính nhịp điệu ấy tạo nên một trạng thái thiền trong chuyển động. Các chuyên gia tâm lý gọi đó là mindful movement, sự hiện diện đầy đủ khi đang làm một việc quen thuộc. Thậm chí, có nghiên cứu cho thấy việc thực hiện các hành động lặp đi lặp lại như rửa chén, gấp đồ hay chà sàn có thể làm giảm căng thẳng và gia tăng cảm giác kiểm soát cuộc sống. Làm việc nhà, về bản chất, là hành động mang tính sửa chữa. Bạn chỉnh lại sự bừa bộn, bạn lau đi bụi bẩn, bạn đưa mọi thứ về trạng thái hài hòa. Và trong quá trình đó, tâm trí bạn cũng đang được thiết lập lại. Không phải vì bạn suy nghĩ sâu sắc, mà vì bạn đang chủ động đưa tâm trí trở về trạng thái ổn định qua từng động tác. Tôi vẫn giữ thói quen dành 10-15 phút mỗi sáng để dọn một góc nhỏ trong nhà. Có khi chỉ là lau gương phòng tắm, có khi là xếp lại ngăn kéo bàn làm việc. Nhưng điều đáng nói là, chính việc bắt đầu từ những hành động nhỏ lại giúp tôi sẵn sàng hơn để bước vào một ngày dài. Điều thú vị là, bạn không cần làm quá nhiều. Chỉ cần một phần nhỏ của căn nhà gọn gàng thôi, bạn đã thấy cảm giác kiểm soát quay trở lại. Và sự kiểm soát đó mang lại cảm giác an toàn, điều mà ai cũng cần khi đang sống trong một thế giới quá hỗn độn. Bạn có thể biến việc nhà thành một nghi thức thiền động của riêng mình. Chọn một thời điểm cố định, có thể là trước khi đi làm hoặc trước khi ngủ. Bật bản nhạc bạn yêu thích. Rửa chén như thể đó là cách bạn tắm cho sự mệt mỏi. Gấp quần áo như thể đang xếp lại những suy nghĩ chồng chất. Lau bụi như thể bạn đang loại bỏ những điều không còn phù hợp trong tâm trí. Nếu bạn thấy mình không thể ngồi yên để thiền, hãy đứng dậy và lau cái bàn trước mặt. Nếu bạn không thể thở sâu, hãy thử quét sàn với nhịp thở tự nhiên. Khi bạn chuyển động, tâm trí bạn cũng bắt đầu dịch chuyển khỏi vùng căng thẳng. Nhà sạch chưa chắc đầu óc đã sáng, nhưng dọn nhà với sự chú tâm thì gần như luôn giúp bạn dễ thở hơn. Đó không phải là việc tay chân mà là một hình thức tái cân bằng bên trong. Và bạn không cần kỹ năng gì để bắt đầu. Chỉ cần quyết định, thay vì ngồi than thở, tôi sẽ đứng dậy và bắt đầu từ một việc nhỏ. 19. Đừng nhét cảm xúc vào bụng. Cơ thể bạn không phải thùng rác tâm lý. Có bao giờ bạn thấy mình vừa kết thúc một cuộc tranh cãi, hoặc vừa trải qua một ngày chán chường, điều đầu tiên bạn làm lại là đặt trà sữa, bánh ngọt, hoặc bất kỳ món ăn nào mang lại cảm giác an ủi. Không phải vì đói, mà vì cảm xúc bị dồn nén và bạn muốn xả. Nhưng hãy thử nghĩ xem, sau phút dễ chịu đó, bạn cảm thấy gì? Thoải mái thật chứ? Hay lại là một nỗi áy náy quen thuộc quay về như một lời nhắc nhở, bạn đang đối xử với cơ thể mình như nơi trút cảm xúc? Tôi có người quen tên Linh, làm văn phòng chăm sóc khách hàng. Mỗi lần bị khách quát, hay bị sếp nặng lời, cô lại tự thưởng bằng một đơn hàng đồ ăn ngọt. Chứ biết làm gì bây giờ? Cô nói. Nhưng sau nửa năm, những phần thưởng ấy biến thành cân nặng tăng giọt, làn da xuống sắc, và tệ hơn cả là sự xấu hổ với chính mình. Cô rơi vào vòng lặp, ăn vì buồn, rồi buồn vì đã ăn quá nhiều. Vấn đề ở đây không phải là đồ ăn, mà là mục đích bạn ăn. Ăn để no và ăn để khỏa lấp là hai chuyện rất khác nhau. Khi bạn không xử lý cảm xúc bằng cách lành mạnh, bạn sẽ tìm đến thứ dễ tiếp cận nhất, và với phần lớn chúng ta, đó là món gì đó béo, ngọt, giòn tan, nhưng hậu quả thì âm ỉ. Dạ dày không phải là nơi lưu giữ tổn thương, nhưng khi bạn giao phó nỗi buồn, tức giận hay lo lắng cho nó, thì chính bạn đang làm mòn năng lượng và sức khỏe của mình. Và nguy hiểm hơn, bộ não sẽ dần ghi nhớ, mỗi khi mệt, cứ ăn là thấy vui ngay. Đó là lúc dopamine, chất gây cảm giác khoái lạc, bắt đầu chi phối hành vi. Và bạn vô thức tạo ra một phản xạ, cứ căng thẳng là ăn, cứ áp lực là nhai. Giải pháp không phải là cấm ăn, mà là nhận diện. Bạn cần phân biệt đâu là nhu cầu cơ thể, đâu là tiếng gọi của tâm trí. Nếu bạn vừa ăn xong mà vẫn muốn ăn tiếp, hãy dừng lại và tự hỏi, mình đang thật sự đói, hay chỉ là cảm xúc lên tiếng? Nếu là cảm xúc, hãy đổi cách phản ứng, viết ra điều khiến bạn khó chịu, gọi điện cho một người bạn, ra ngoài đi bộ dài vòng. Đó là những cách không ngọt như sô-cô-la, nhưng giúp bạn thở ra thay vì nuốt vào. Tôi từng áp dụng một nguyên tắc nhỏ nhưng hiệu quả, mỗi khi muốn ăn vặt gì chán, tôi đợi 10 phút và làm một việc khác trước. 8 trên 10 lần, cơn thèm qua đi, và tôi nhận ra, cảm xúc, nếu được để yên một lúc,
sẽ tự lắng xuống mà không cần phải nhồi đồ ăn lên trên. Một cách đơn giản nữa, đừng trữ đồ ăn vặt trong tủ hoặc trên bàn làm việc. Vì khi cảm xúc lên đỉnh điểm, lý trí thường tắt đài. Nếu không có gì sẵn, bạn sẽ có cơ hội tạm dừng, cân nhắc và chọn lựa lại phản ứng của mình. Và nếu lỡ một vài lần ăn cảm xúc, đừng đánh mắng bản thân. Hãy coi đó là một phản xạ cũ đang dần được thay thế. Điều quan trọng không phải là không bao giờ tái phạm, mà là mỗi lần vấp ngã, bạn đứng dậy ý thức hơn. Cơ thể bạn không phải là nơi chứa rác thải tâm lý. Nó là người đồng hành trung thành, là nơi thể hiện tất cả những gì đang diễn ra trong nội tâm bạn. Hãy học cách tôn trọng nó không phải bằng chế độ ăn hà khắc, mà bằng những lựa chọn tỉnh táo trong từng khoảnh khắc cảm xúc nổi lên. Nếu hôm nay bạn cảm thấy trống rỗng, thay vì tìm đến tủ lạnh, hãy tìm đến chính mình. Đặt tay lên ngực, hỏi thầm, mình đang cảm thấy điều gì? Chỉ riêng việc dừng lại và hỏi, cũng là một bước ra khỏi dòng lặp rồi. Bạn không cần hoàn hảo ngay, nhưng bạn hoàn toàn có thể bắt đầu từ lần ăn tiếp theo. Một lần chọn thở thay vì ăn, một lần viết nhật ký thay vì lướt app đặt đồ ăn, một lần chịu đối diện cảm xúc thay vì nhấn chìm nó bằng món ngọt. Vì bạn xứng đáng có một cơ thể khỏe mạnh, một tâm trí nhẹ tinh và một cuộc sống không bị chi phối bởi những cơn thèm nhất thời. Tất cả bắt đầu từ sự nhận diện và một lựa chọn khác. Mỗi ngày, mỗi bữa, mỗi cảm xúc, và mỗi bạn ở phiên bản tốt hơn, từng chút một. 20. Dẹp bỏ trì hoãn vì mỗi lần lùi lại, bạn đang làm mình nhỏ đi. Ai cũng từng hào hứng viết ra những dự định lớn lao vào đầu năm, học thêm kỹ năng mới, tập thể dục mỗi ngày, hoàn thành vài cuốn sách. Nhưng rồi tháng đầu tiên trôi qua, ta tự nhủ, còn nhiều thời gian mà. Tháng thứ 6 đến, mọi thứ mới chỉ khởi động chậm chạp. Và đến cuối năm, danh sách ban đầu trở thành mảnh giấy cũ được cất lại, kèm theo câu nói quen thuộc, thôi, để năm sau bắt đầu lại. Thói quen trì hoãn không chỉ khiến bạn bỏ lỡ mục tiêu, nó còn âm thầm lấy đi sự kính trọng của bạn dành cho chính mình. Tôi có một người bạn tên Nam đầu óc nhạy bén, nói chuyện sắc sảo, mục tiêu rõ ràng. Nhưng lại có một điểm yếu cố hữu, hay chần chừ. Nam từng đặt ra kế hoạch mỗi ngày đọc sách 20 trang, nhưng ngày đầu bận, ngày sau mệt, rồi dần dần không còn nhớ mình đã hứa gì với chính mình. Những cam kết ngày càng bị lãng quên, không vì lý do lớn lao nào, mà chỉ vì đã quá quen với việc để mai tính. Thói quen trì hoãn không gây hậu quả tức thì, nhưng nó giống như những vết nứt nhỏ trên nền móng. Mỗi lần bạn hứa với bản thân điều gì rồi lại không làm, bạn đang gửi một thông điệp rất rõ đến não bộ, lời nói của tôi không đáng tin. Lặp lại đủ lâu, bạn sẽ không còn tin mình có thể làm được điều gì ra trò, và đó là lúc sự tự trọng bắt đầu sụp đổ từng mảng. Người ta thường nghĩ rằng lý do khiến mình trì hoãn là vì lười, nhưng phần lớn là gì? Cầu toàn. Bạn muốn mọi thứ thật hoàn hảo, có thời gian, có không gian, có tinh thần sẵn sàng thì mới bắt tay vào. Nhưng sự thật là, điều kiện lý tưởng gần như không bao giờ đồng loạt xuất hiện. Luôn có thứ chen ngang lịch họp, việc gấp, hoặc chỉ đơn giản là cơn buồn ngủ bất chợt. Vì thế, một quy tắc nhỏ mà cực kỳ hiệu quả chính là làm ngay việc có thể khởi động trong 2 phút. Bạn muốn học tiếng Anh? Đừng đặt mục tiêu học 1 tiếng mỗi ngày. Hãy mở ứng dụng và học đúng một bài nhỏ. Bạn muốn viết? Đừng đợi khi nào rảnh 2 tiếng. Chỉ cần ngồi xuống và gõ một đoạn. Quan trọng không phải là bạn làm bao nhiêu mà là bạn đã khởi động. Giống như việc đẩy một chiếc xe đang đứng yên, khởi đầu là phần khó nhất. Nhưng khi bánh xe đã lăn, mọi thứ nhẹ nhàng hơn. Và sự tự tin cũng từ đó mà lớn dần lên. Thêm một cách đơn giản nữa, liệt kê 3 điều bạn đang chần chừ chưa làm. Rồi hỏi bản thân, nếu hôm nay tôi vẫn không bắt đầu, điều gì sẽ khác đi? Phần lớn câu trả lời sẽ là, chẳng gì thay đổi cả. Nhưng chính vì không có gì thay đổi, bạn càng nên lo. Vì sự trì trệ là con đường ngắn nhất dẫn đến sự thụt lùi. Có một thứ rất khó lấy lại khi đã đánh mất, đó là sự tin tưởng vào chính mình. Một người sống có nguyên tắc không nhất thiết phải nói ra thật nhiều, chỉ cần giữ lời hứa với chính bản thân. Nếu bạn không xem trọng lời cam kết với chính mình, thì bạn đang dạy não bộ rằng bạn không cần phải giữ lời, và điều đó sẽ phá hủy khả năng bền bỉ của bạn từ bên trong. Tôi từng thử thách chính mình bằng việc viết nhật ký mỗi ngày, chỉ cần một đoạn ngắn. Không cần trau chuốt, không cần đủ dài, chỉ cần không bỏ ngày nào.
Sau 1 tháng, tôi có gần 40 trang, và quan trọng hơn cả, tôi bắt đầu tin rằng mình có thể duy trì điều gì đó đến cùng. Và đó chính là điều mà phá bỏ trì hoãn mang lại, niềm tin trở lại. Niềm tin rằng bạn là người có thể tin tưởng. Và khi bạn tin mình, bạn sẽ tự nhiên hành động nhiều hơn, dứt khoát hơn, và sống đúng với những gì bạn từng mơ ước. Nếu bạn đang ngồi trước một việc đã hoãn quá lâu, đừng nghĩ gì nhiều. Làm một phần nhỏ, dọn một góc bàn, viết một ý tưởng, đọc một đoạn sách. Cứ bắt đầu, không cần chờ đủ hứng thú, chỉ cần cho bản thân một tín hiệu rằng bạn đang quay lại đường đua. Vì mỗi hành động nhỏ hôm nay là một viên gạch xây lại sự tự trọng đã rạn nứt vì trì hoãn trước đó. Và từ đó, bạn sẽ thấy mình khác đi, kiên định hơn, trưởng thành hơn và xứng đáng hơn. Không cần đợi đến ngày mai, không cần đợi khi nào sẵn sàng. Hành trình nào cũng bắt đầu từ bước đầu tiên. Và thời điểm lý tưởng nhất là ngay bây giờ. Bạn biết đấy, người ta hay nói thay đổi lớn bắt đầu từ những điều rất nhỏ. Nhưng mấu chốt không nằm ở việc bạn biết mà ở việc bạn có thật sự bắt đầu hay không. Một ly nước lọc buổi sáng, vài phút đứng dậy dọn góc bàn làm việc, hay một lần dứt khoát bước chân ra khỏi nhà khi cảm xúc đi xuống, tất cả có thể là khởi đầu cho một hành trình sống có chủ đích và tự chủ hơn. Nếu có một điều gì đó trong video hôm nay khiến bạn chững lại và nghĩ mình cần làm khác đi, thì đừng chỉ gật đầu rồi bỏ qua. Hãy chọn lấy một hành động cụ thể, thật nhỏ, và bắt đầu ngay từ hôm nay, không cần đợi đến tuần sau hay khi có hứng thú. Và nếu bạn đang trên con đường xây dựng một cuộc sống sâu hơn, tỉnh táo hơn và ít bị cuốn theo xung quanh hơn, thì đừng quên nhấn theo dõi kênh. Tôi sẽ tiếp tục chia sẻ với bạn những điều giản dị nhưng có thể giúp bạn sống khác, từng chút một. Giờ thì đến lượt bạn, bạn sẽ chọn bắt đầu từ thói quen nào? Hãy viết xuống dưới phần bình luận, vì hành trình mới có thể khởi động chỉ bằng một dòng chia sẻ từ chính bạn.